Ai thường xuyên đào nhân sâm đều biết, trước khi tìm sâm bắt buộc phải bài sơn thần. Càng không thể có nửa phần bất kính với sơn thần. Nếu không nhẹ thì về tay không, nặng thì gặp nạn không thể thoát. Thế nhưng cô bé này lại chẳng thèm quan tâm, chỉ vì cô bé thế mà lại là sơn thần chuyển thế. À, đói bụng quá đi. Đây là đâu? Chẳng phải mình đang ngủ ở núi sau sao? Hơn nữa tay của mình sao lại ngắn thế này? Đột nhiên trong đầu vang lên tiếng ong ong, một đoạn ký ức xa lại tràn vào. Cùng lúc đó, bên tai truyền đến tiếng nức nở của một người phụ nữ yếu ớt. Nghe mà xót hết cả ruột gan. Cha nó ơi, Mạn Mạn đã ngủ cả ngày rồi vẫn chưa tỉnh. Chậu gạo cuối cùng trong nhà đã ăn hết từ 3 ngày trước rồi. Để em lên núi xem sao, xem có đào được ít rau dại nào về không. Trên núi nguy hiểm lắm. Tiếng sói hú nghe rợn cả người. Vết thương ở chân của chàng vẫn chưa lành hẳn mà. Vậy cũng không thể trơ mắt nhìn con hẹo vì đói được. Đại Tráng và Tú Tú đi đào vỏ cây rồi. Ngày tháng thế này biết sống sao đây? Mê mơn, đây là cái khổ của phàm nhân sao? Nhớ hồi ta làm sơn thần ở núi sau. Đừng nói là ai phong cỡ nào. Khi hãy đào cho ta, hộ trong cửa cho ta. Giờ thành con gái nhà này lại sắp hẹo vì đói. Không được, sơn thần đường đường sao có thể hẹo vì đói được. Lâm Mạn Mạn nắm chặt tay thử cảm ứng một chút. May quá, dù thần lực chẳng còn bao nhiêu, nhưng cô bé vẫn có thể cảm nhận ngọn núi lớn quen thuộc kia đang ở ngay phía sau. Dù có cách một bức tường, cô bé cũng có thể nhìn rõ mọi thứ ở núi sau. Những con gà rừng trốn trong bụi cỏ, thỏ trốn trong hang, và cả bảo vật chôn dưới lòng đất. Mạn Mạn tỉnh rồi. Có phải con đói bụng rồi không? Mạn Mạn, cha thật vô dụng. Cha mẹ đừng khóc. Bụng Mạn Mạn đói quá. Mạn Mạn biết chỗ nào có thịt ăn nè. Ngốc ạ, đói đến lú lẫn rồi sao? Làm gì có thịt chứ, thật mà. Mạn Mạn vừa nãy mơ thấy ông tiên. Ông bảo Mạn Mạn ở núi sau có thỏ bự lắm. Mập ú nu luôn. Mơ thấy ông tiên sao? Chẳng lẽ đúng là ông trời mở đường sống? Đánh cược một phen vậy, dù có bay màu trên núi cũng hơn là ở nhà. Chịu cảnh hẹo vì đói, Lâm Đại Sơn đứng dậy, từ góc tường lôi ra dụng cụ đặc biệt bị sứt mẻ, dắt vào thắt lưng, sau đó cúi người bế con gái đi. Mạn Mạn chỉ đường cho cha nào. Chúng ta đi tìm thịt ăn thôi. Cha ơi, đi về hướng bên trái nhé. Ở chỗ cái cây lớn kia kìa. Mạn Mạn ơi, bụi cỏ rậm thế kia sợ có rắn lắm. Không sợ. Rắn đều sợ. Mạn Mạn cả đấy, cha đi nhanh lên, thỏ sắp chạy mất rồi. Hi hi, ta chính là sơn thần đấy nhé. Một ngọn cỏ một gốc cây trong núi này có cái nào không nghe lời ta. Chỉ cần ta hơi phóng ra một chút uy áp, rắn giết chuột bọ trong vòng bán kính 500 mét. Đã sớm sợ đến mức chuyển nhà rồi. Thấy con gái tràn đầy tự tin như vậy, Lâm Đại Sơn chỉ đành cắn răng đi sâu vào trong. Kỳ lạ là cả quãng đường này lại thuận lợi vô cùng. Những cành gai gai góc rậm rạp ngày thường, hôm nay dường như đều dạt ra nhường đường. Đến cả một viên đá vấp chân cũng không có. Dừng lại đi cha, ở ngay trong bụi cỏ kia kìa. Lâm Đại Sơn nhìn theo hướng con gái chỉ. Một cái bẫy thủ cũ đã bị bỏ hoang từ lâu. Anh nắm chặt dụng cụ đặc biệt, nín thở nhích từng bước qua đó. Thế nhưng đến gần thì chẳng có động tĩnh gì. Đến gần hơn chút nữa vẫn im bặt. Cũng đúng, làm gì có chuyện tốt như thế chứ. Nằm mơ một giấc mà lượm được thịt sao? Lâm Đại Sơn cười khổ lắc đầu, đang chuẩn bị quay người đi về. Đột nhiên bụi cỏ kia động đậy một cái thật mạnh. Tiếp đó là tiếng vùng vẫy truyền đến. Lâm Đại Sơn trợn tròn cả mắt. Chỉ thấy cái bẫy thú gì xếp sắc gãy kia, thế mà lại kẹp trúng một con thỏ xám thật kia. Mẹ ơi, là thịt đấy. Đúng là thịt thật rồi. Con thỏ này ước chừng phải nặng đến 5-6 cân. Đủ cho cả nhà ăn 2 bữa no nê rồi. Cha ơi, bắt được chưa? Bắt được rồi. Mạn Mạn đúng là tiểu phúc tinh của cha mà. Ha ha, con đã nói là có thịt ăn mà. Chút chuyện nhỏ này có là gì? Nếu không phải sợ dọa cha khiếp vía, con có thể gọi cả đàn lợn rừng đến xếp hàng để hẹo rồi. Đi thôi, về nhà bảo mẹ hầm thịt cho con ăn. Chờ chút cha ơi, cha nhìn cái cây cổ thụ cong vẹo kia kìa. Sao vậy con gái yêu? Ở đó có đồ tốt đấy. Đào nhanh lên, con gái ơi, đó là cỏ dại mà. Không ăn được đâu, không phải cỏ dại đâu. Là củ cải trắng trèo mập mạp đó nha. Ông tiên bảo cái này còn đáng giá hơn cả thịt nữa đó. Con gái đã nói thế thì chắc chắn là bảo bối rồi. Vừa nãy vụ con thỏ đã linh nghiệm rồi. Lần này chắc chắn cũng không sai đâu. Được, để cha đào. Lâm Đại Sơn quỳ rạp trên đất chưa đào mấy cái, đã lộ ra một cái đầu sâm còn vương mùi đất. Tim anh đập thình thịch, động tác ở tay càng nhẹ nhàng hơn. Một bộ rễ có hình dáng giống như con người, toàn là rễ tua rốt cuộc đã lộ ra hoàn toàn. Đây đâu phải củ cải,
Đây rõ ràng là một củ sâm núi trăm năm đã thành tinh rồi. Nhìn phẩm tướng này, đống rễ này ít nhất cũng phải có 100 năm rồi. Nhân sâm 100 năm, đây đúng là bảo bối cứu mạng mà. Đem ra tiệm thuốc trên trấn chắc chắn bán được giá trên trời. Lâm Đại Sơn cảm giác như vừa bị thỏi vàng rơi trúng đầu. Quay đầu nhìn sang Lâm Mãn Mãn đang ngồi xổm trên đất, đang đếm kiến bên cạnh. Đây đâu chỉ là con gái bình thường, đây rõ ràng là thần tài nhỏ hạ phàm mà cha ơi. Đây là cái gì vậy à? Đây là củ cải lớn sao? Sao nó lại mọc nhiều râu thế này? Mãn Mãn ơi, đây là nhân sâm, là bảo bối cứu mạng đấy. Nhà chúng ta được cứu rồi. Đi thôi Mãn Mãn, chúng ta không đi đào rau dại nữa. Chúng ta lên trấn thôi. Hai cha con lập tức đi dọc theo đường núi chạy thẳng lên trấn. Chân Lâm Đại Sơn như lướt trên mây, đi nhanh thoăn thoắt. Lâm Mãn Mãn ngồi trên vai cha, nhìn cây cối lùi nhanh về phía sau ở hai bên, trong lòng thầm tính toán củ nhân sâm này. Dù chỉ mới 100 năm tuổi, nhưng ở phàm gian chắc cũng là đồ hiếm rồi. Bán lấy 100 lượng bạc chắc không khó đâu. Ở thời đại này, 1 lượng bạc đủ cho một gia đình bình thường chi tiêu trong cả tháng. Hi hi, 100 lượng đúng là một món tiền khổng lồ đó cha. Cha có mệt không? Mãn Mãn lau mồ hôi cho cha nhé. Lâm Mãn Mãn, tiện thể truyền một tia thần lực cực nhỏ qua. Ha ha, đúng là thần kỳ thật, vẫn là con gái rượu biết thương cha nhất. Đôi bàn tay nhỏ nhắn này vừa xoa một cái mà cả người tràn đầy năng lượng. Lâm Đại Sơn quen đường quen lối đi đến hiệu thuốc lớn nhất trên trấn. Tiệm thuốc lớn nhất, Hồi Xuân Đường. Hồi Xuân Đường này là một tiệm lâu đời, danh tiếng rất tốt, không lừa gạt. Vừa đi đến cửa đã bị một tên gia đình chặn lại. Đi, ăn mày ở đâu tới đây? Đừng có cản trở việc làm ăn của tụi tao. Cậu em à, tôi không đi xin ăn. Tôi đến để bán dược liệu. Bán dược liệu á? Cơ ông mà cũng có dược liệu sao? Dược liệu cái gì? Cút ngay cho tao, đừng để tao phải dùng vũ lực. Nghe vậy là Mãn Mãn không vui. Ngươi mới là ăn mày đấy. Cả nhà ngươi đều là ăn mày. Cha ta có bảo bối, bảo bối cực bự luôn đấy nhé. Cái con nhỏ hoang dã này, dừng tay lại. Đúng lúc này, trong tiệm thuốc bước ra một cụ ông mặc áo dài, để râu ria mở lời. Làm ăn buôn bán coi trọng nhất là hòa khí sinh tài. Sao có thể vô lễ với khách như vậy? Vị huynh đệ này, cậu nói có dược liệu tốt sao? Chi bằng lấy ra cho lão phu mở mang tầm mắt một chút. Sau khi bước vào trong sảnh, đôi bàn tay Lâm Đại Sơn run rẩy, mở từng lớp vải bọc ra, lộ ra củ nhân sâm 100 năm tuổi, vẫn còn vương vấn mùi đất mới. Vương trưởng quầy lập tức trợn tròn mắt, vội vàng bước lên móc ra một chiếc kính lúp, ghé sát lại cẩn thận quan sát. Đây đúng là nhân sâm mọc hoang chính tông rồi. Nhìn vân sâm này chắc chắn phải có đủ 100 năm hòa hầu. Đồ tốt, đúng là đồ tốt mà. Huynh đệ, thứ này cậu tính bán bao nhiêu? 50 lượng. Vương trưởng quầy bật cười lắc đầu. 50 lượng thì đúng là sỉ nhục bảo bối này rồi. 100 lượng bạc dòng. Củ sâm này tôi lấy. Em đến 100 lượng, vị huynh đệ này chê ít sao? Vậy tôi trả thêm 20 lượng nữa. 120 lượng, vị huynh đệ à? Đây thực sự là mức giá kịch trần rồi. Cao hơn nữa thì tiệm nhỏ của tôi cũng không kham nổi. Bán chứ, 120 lượng chốt luôn. Vương trưởng quầy này tuy cũng là thương nhân trọng lợi, nhưng tính ra vẫn còn khá trung thực. 120 lượng ở cái thị trấn nhỏ bé này, đúng là một mức giá cao ngất ngưởng rồi. Không lâu sau, một chiếc khay nặng trịch được bưng lên, bên trên xếp đầy những thỏi bạc trắng phau phau. Ôi cha ơi, cất nhanh đi nào, người khác nhìn thấy sẽ cướp mất đây. Lâm Đại Sơn bừng tỉnh như vừa tỉnh mộng, vội vàng nhét hết đống bạc vào trong ngực, cất giấu kỹ càng bên người, sợ lộ ra dù chỉ là một kẽ hở nhỏ. Bước ra khỏi Hồi Xuân Đường, Lâm Đại Sơn cảm thấy bước chân như đang bay. Đống bạc trong ngực nặng trĩu, nóng đến mức khiến lồng ngực anh ấm lên. Mãn Mãn đi thôi, cha mua cho con bánh bao thịt, mua cái to nhất luôn. Hai cha con trước tiên đi đến tiệm bánh bao mua đầy 10 cái bánh bao thịt lớn. Lâm Mãn Mãn ôm một cái bánh bao còn to hơn cả mặt mình, cắn một miếng ngậm mồm mỡ chảy ra ôi chu choa. Thơm quá, đây chính là mỹ vị trốn phàm trần sao? Dù không sánh bằng Quỳnh Tương Ngọc Dịch trên trời, nhưng chút phong vị nhân gian này thực sự quá đỗi chữa lành. Tiếp theo, Lâm Đại Sơn dẫn Mãn Mãn đến tiệm lương thực. Bán cho tôi 100 cân gạo ngon, 50 cân bột mì trắng. Hả? Ông nói cái gì cơ? Mọi khi chẳng phải toàn mua gạo hầm sao? Hôm nay vui vẻ nên mua loại ngon nhất. Anh hàng thịt, cắt cho tôi 5 cân thịt ba chỉ. Phải có mỡ, càng nhiều mỡ càng tốt. Thêm 2 cái xương ống lớn nữa. Dầu, muối, nước tương đều lấy cả. Sợi dây buộc tóc màu đỏ này lấy cho con gái tôi 2 sợi. Cả kẹo hồ lô đằng kia lấy cho tôi 3 sâu. Lâm Đại Sơn giống như một gã đại gia mới nổi, quét sạch mọi thứ ở thị trấn nhỏ này. Cuối cùng anh cõng một gùi đầy lương thực dầu ăn, tay xách thịt ba chỉ và xương ống.
trong ngực còn dắt đống bánh bao thịt nóng hổi. Cả người trông hệt như một ngọn núi nhỏ di động. Tuy mệt đến mức thở hồng hộc, nhưng nụ cười trên khuôn mặt anh chưa từng tắt. Cha ơi, nặng không à? Mãn Mãn tự đi được mà. Không nặng, một chút cũng không nặng. Giờ cha đang tràn đầy sức lực đây này. Dù có cõng cả ngọn núi cha vẫn chạy băng băng được. Trên đường về làng, có không ít dân làng đang ngồi dưới gốc cây lớn ở đầu làng, than vãn về tình cảnh bi đát của mỗi nhà. Từ xa nhìn thấy Lâm Đại Sơn, cõng đồ đạc lỉnh kỉnh lớn nhỏ đi về. Từng người một đều nhìn đến trợn tròn cả mắt. Đó là Lâm Đại Sơn sao? Trời đất ơi! Trong gùi sau lưng ông ta là cái gì thế kia? Gạo trắng phao phao luôn kìa. Mọi người nhìn kìa, thứ trong tay ông ta xách là thịt đó. Miếng thịt to đùng thế kia cơ mà. Nhà ông ta chẳng phải sắc hẹo vì đói hết rồi sao? Đây là đi đâu phát tài rồi không biết. Dân làng bàn tán xôn xao, trong mắt tràn ngập sự ngưỡng mộ và ghen tị. Khi sắp về đến cửa nhà, từ xa đã nhìn thấy ngôi nhà tranh tồi tàn của mình. Anh cả Lâm Đại Tráng và chị gái Lâm Tú Tú đang đập vỏ cây vừa mới đào từ trên núi về, vừa đập vừa lén lau nước mắt. Anh ơi, mẹ vừa nãy lại ngất xỉu rồi. Nhà mình thực sự không còn gì ăn nữa rồi. Đừng khóc, để anh lại lên núi tìm xem sao. Dù có phải bắt chuột anh cũng phải kiếm miếng gì đó cho mẹ ăn. Đúng lúc này, một giọng nói sang sảng vang lên như sấm nổ. Đại Tráng, Tú Tú, mau ra đây bê đồ phụ nào. Cha mua thịt về rồi đây. Cha ơi, con ngơ ra đấy làm gì? Mau ra đón lấy tay bế em gái con xuống. Cha sắp mệt đứt hơi rồi đây này. Đây thực sự là thịt sao? Anh ơi, đúng là thịt thật rồi kìa. Trương Thúy Hoa nghe thấy động tĩnh, gượng dậy bước ra ngoài. Thấy đống đồ ăn chất cao như núi trong sân thì ngẩn cả người. Mình ơi, ông đi cướp bóc của ai đấy à? Đừng có nói bậy bạ, Mãn Mãn nhà mình là tiểu phúc tinh đấy. Con bé dẫn tôi đào được một củ sâm 100 năm, bán được tận 120 lượng bạc đó. Cái gì? Thật vậy sao? Không lừa em chứ? Tiền đều ở hết đây nè. Con già được nữa sao? Từ nay về sau nhà mình không phải chịu đói nữa rồi. Trương Thúy Hoa nhìn cô con gái nhỏ đang tê tét cười với mình. Bà liền bế thốc Lâm Mãn Mãn lên. Cục vàng cục bạc của mẹ ơi, mẹ biết ngay con là đứa trẻ có phúc mà. Bữa tối nay là bữa ăn thịnh soạn nhất của nhà họ Lâm trong suốt những năm qua. Lâm Đại Sơn đích thân xuống bếp. Con thỏ béo đó cùng với khoai tây mới mua được hầm thành một bát cháo gạo trắng thơm phức, lại thêm đĩa thịt ba chỉ xào bóng bẩy đầy mỡ. Trong chốc lát, hương thơm lan tỏa khắp cả căn nhà. Ăn đi, cứ ăn thả ga đi, không đủ cha lại nấu tiếp. Mẹ ơi húp cháo đi, cháo ngon lắm. Ồ, bát cháo này bồi bổ cơ thể thật đấy. Cảm giác húp xong cả người tràn đầy năng lượng luôn. Lâm Đại Sơn cũng cảm thấy cả người nóng bừng. Đôi chân kia lại càng ấm áp dễ chịu cực kỳ. Tới đây, Mãn Mãn ăn nhiều vào con nhé. Con là đại công thần của cả nhà mình đấy. Em gái ăn đi. Mãn Mãn ăn đi nè. Nhìn đống thịt chất thành núi nhỏ trong bát, nhìn thấy nụ cười rạng rỡ trên khuôn mặt của người thân, trong lòng Lâm Mãn Mãn ngập tràn cảm giác mãn nguyện. Còn vui hơn cả khi làm sơn thần được muôn loài quy phục bái lạy nữa. Hi hi, đây chỉ mới là khởi đầu thôi. Sau này ta sẽ khiến cả nhà được mặc lụa là gấm vóc. Ở trong ngôi nhà gạch xanh lợp ngói rộng rãi, Lâm Đại Sơn mở cửa ra. Tao biết bọn mày đang ăn thịt ở trong đó. Mùi thịt bay sang tận nhà tao rồi. Anh em ruột thịt thì sắp hẹo vì đói đến nơi rồi, mà bọn mày trốn trong nhà ăn mảnh, còn biết liêm sỉ nữa không hả? Mau mở cửa ra nhanh lên. Cánh cửa gỗ nát bị đập rầm rầm rung chuyển trời đất, bụi bặm rớt xuống lả tả. Mặt Lâm Đại Sơn tái mét, theo bản năng liền nhét chặt túi tiền vào sâu trong ngực. Trương Thúy Hoa lại càng sợ tới mức cả người run bần bật. Lâm Mãn Mãn đang gặm đầu thỏ, trong đôi mắt to tròn lóe lên một tia mất kiên nhẫn. Ồn ào quá đi, đúng là mất cả hứng, dám làm phiền bổn sơn thần ăn cơm. Đúng là tìm cái hẹo mà. Cha cứ ra mở cửa đi, nhà mình ăn thịt, không trộm không cướp thì sợ gì chứ. Đúng vậy, đây là phúc khí mà Mãn Mãn mang về, lại chẳng phải đi ăn trộm ăn cướp của ai. Ngô Thị vừa bước vào cửa, đôi mắt tí hí như hạt đỗ xanh kia lập tức như gắn dây đa, chăm chăm nhìn thẳng vào đĩa thịt kho tàu trên bàn. Ôi chu choa trời đất quỷ thần ơi, gạo ngon bột mì trắng, lại còn một chậu thịt to đùng thế này nữa. Lâm Đại Sơn, mày phát tài rồi phỏng. Nhị tẩu, đây là nhà của tôi. Chị muốn làm gì hả? Ha ha ha. Đúng là không có thiên lý mà, cả một nhà toàn quân lòng lang dạ thú, trơ mắt nhìn cháu ruột chịu đói, còn bản thân lại trốn trong nhà ăn cá ăn thịt ê hề. Nhị Ngưu, ông nhìn cái thằng em tốt của ông xem, nó đang muốn đốt hẹo chúng ta đây này. Đại Sơn, chú xem đống thịt này nhiều thế kia, liệu có thể? Không thể nào. Đây là thịt do em gái và cha tôi mua, mắc gì phải đưa cho các người chứ. Thằng danh con này, mày dám cãi lời tao à? Lâm Đại Sơn, bàn nãy tao nghe thấy hết rồi. Trong ngực mày có phải đang giấu bạc không? Mau nôn ra đây nhanh lên. Thằng Kim bảo nhà tao còn đang đi học, đang là lúc cực kỳ cần tiêu tiền đấy. Đây là tiền từ củ sâm của Mãn Mãn nhà tôi đổi được, không liên quan gì đến các người hết. Lúc phân chia gia tài đã nói rõ ràng rồi, nhà ai nấy sống, phận ai nấy lo. Phận ai nấy lo cái con khỉ. Chưa có giấy trắng mực đen phân ra thì không tính. Vừa nói mụ ta vừa xông tới định thọc tay vào ngực Lâm Đại Sơn.
Đưa đây cho tao, để cho thằng Kim Bảo nhà tao đi học. Là đại sự làm rạng rỡ tổ tông đấy. Đồ tuyệt tự như mày giữ nhiều tiền để làm cái gì? Cút ngay, đây là tiền của nhà tôi. Đây là tiền mua đồ ăn cho em gái tôi. Thấy cha mình bị ức hiếp, Lâm Đại Tráng chẳng biết lấy đâu ra dụng cụ đặc biệt, cào lên một tiếng rồi lao tới, há miệng cắn chặt lấy cánh tay của Lâm Nhị Ngưu. Thằng xúc sinh nhỏ này, buông mồm ra. Tấm thân nhỏ bé gầy gò của Đại Tráng sao chịu nổi một cú đá này chứ, lập tức bị đá văng lăn lộn trên đất. Ông bụng đau đớn, mồ hôi hột tuôn ra xối xả. Dám dạy dỗ người nhà của ta, lại còn dám cướp tiền của ta nữa chứ. Mãnh hổ không phát uy, ngươi lại tưởng ta là mèo ngoan chắc. Đủ rồi đấy, ô hô. Cái đồ lỗ vốn này mà cũng dám quát tháo bà già này à? Tin hay không bà tiện tay nhắc nhở mạnh cả mày luôn. Đem bán mày đi đổi lấy tiền luôn bây giờ. Đại Hắc, mau ra ăn cơm nào. Có kẻ đang bắt nạt Mãn Mãn đây này. Đúng lúc này, mặt đất bắt đầu rung chuyển, tiếng động lớn trầm đục vọng lại từ bên ngoài sân. Cái, tiếng động quái gì thế? Hàng rào mục nát vốn đã lung lay sắp sập của nhà họ Lâm lập tức bị tông bay mất một nửa. Dưới ánh trăng, một bóng đen khổng lồ như của đạn pháo lao sầm sập vào. Chỉ thấy một con lợn rừng bự chẳng nặng tới hơn 300 cân đang thở phì phò, mắt đỏ hoe gầm lên. Lợn rừng kìa. Con lợn rừng gầm lên một tiếng rúng động đất trời, rồi chúi đầu xuống nhe nanh múa vuốt như một chiếc xe tăng lao thẳng về phía Ngô Thị. Đừng xử lý tôi biết lỗi rồi, tôi không cướp tiền nữa đâu. Ngô Thị run rẩy hé mở một con mắt ra nhìn, vừa vặn đối diện với con lợn rừng đang hắt xì hơi vào mụ, phun đầy một mặt nước bọt của nó. Mắt mụ ta trợn ngược lên rồi ngất xỉu ngay tại chỗ. Tiếng gầm giống kinh thiên động địa của con lợn rừng này đã đánh thức cả cái làng đang chìm trong giấc ngủ. Thôn trưởng Lý Đức Phúc dẫn theo dân làng vội vã hớt hải chạy sồng sộc tới trước cửa nhà họ Lâm. Vừa vào trong sân, Lý Đức Phúc suýt chút nữa rớt cả cằm. Chỉ thấy con lợn rừng vốn dĩ hung thần ác sát kia, hễ gặp người là húc, lúc này lại ngoan ngoãn hệt như một chú chó mực, nằm bẹp xìu trước mặt Lâm Mãn Mãn. Đại Hắc ngoan nhé, không được cắn người đâu, hù dọa mụ ta một chút là được rồi. Con lợn rừng lớn vậy mà còn biết phối hợp hừ hừ vài tiếng. Còn mụ Ngô Thị đanh đá chua ngoa, giờ đang nằm sóng xoài trên đất bất tỉnh nhân sự. Còn Lâm Nhị Ngưu thì co rúm ở góc tường run như cầy sấy, miệng mồm làm nhảm nói bậy bạ: đừng ăn thịt tôi, đừng ăn thịt tôi. Đây là ông thôn trưởng. Lâm Mãn Mãn vừa thấy có người đến, lập tức thu hồi lại khí thế tiểu bá vương ban nãy, thay vào đó là một nụ cười ngây thơ vô số tội. Đây là Đại Hắc, là ông Sơn Thần phải tới để bảo vệ Mãn Mãn đó. Ông ấy bảo là bác dâu hai xấu xa lắm, muốn cướp thịt của Mãn Mãn ăn, lại còn muốn dạy dỗ cha và anh trai nữa, nên mới tới để dọa bác ấy một chút thôi. Các dân làng đưa mắt nhìn nhau, từng người một mắt trợn tròn như sắp lòi ra ngoài luôn. Cái gì cơ? Là do ông Sơn Thần phải tới sao? Con lợn rừng này chính là diêm vương của chốn núi rừng đấy. Bình thường mà đụng phải nó không hẹo thì cũng chóc ra. Chuyện này cũng thần kỳ quá đi mất, đúng là không thể tin nổi. Tôi thấy mụ Ngô Thị đúng là bị của báo rồi. Bình thường toàn đi bắt nạt gia đình thế cô sức yếu, đến cả Sơn Thần cũng trứng tai gai mắt không thèm nhịn nữa rồi. Lâm Đại Sơn lúc này mới sực tỉnh hồn lại, đi ra trước cửa. Ông thôn trưởng ơi, thưa toàn thể bà con dân làng, con lợn này của thực là do Mãn Mãn gọi tới đó. Anh đem đầu đuôi câu chuyện Ngô Thị vừa nãy đến cửa cướp tiền dạy dỗ người, rồi mắng chửi tuyệt tự kể rõ ràng rành mạch từ đầu tới đuôi. Nghe xong dân làng ai nấy đều cau mày chán ghét, từng người một đều vô cùng căm phẫn. Mụ Ngô Thị này đúng là sống lỗi quá mà, người ta khó khăn lắm mới được bữa ăn thịt, thế mà mụ cũng mò tới cướp cho, lại còn định dạy dỗ cả trẻ con nữa chứ. Cái loại người này đáng lẽ phải để lợn rừng nó húc cho một trận. Lý Đức Phúc liếc nhìn mụ Ngô Thị đang nằm vãi cả phân lẫn nước tiểu ra đất thấy ra, liền chán ghét xua xua tay. Tới đây nào, có hai người khiêng mụ đàn bà đanh đá mất mặt này về dùng cái. Cả Lâm Nhị Ngưu nữa, khôn hồn thì mau dắt vợ của mày cút đi nhanh lên, sau này còn dám tới đây quậy phá thì đừng có trách tôi không nể tình anh em. Được dung tha Lâm Nhị Ngưu như chút được gánh nặng lớn, liền vắt chân lên cổ cõng mụ Ngô Thị bất động như con lợn hẹo. Trong tiếng cười chê của dân làng mà lùi thủi chạy mất hút. Đợi những người không liên quan đi hết rồi, dân làng nhìn con lợn rừng to đùng trước mặt thì cứ như thể đã nhìn thấy hàng trăm cân thịt béo bở vậy. Lâm Mãn Mãn lập tức hiểu ngay sự khao khát trong ánh mắt của mọi người, bẻ vỗ vỗ lên cái đầu bự của con lợn rừng, rồi ghé sát tai nó thì thầm một câu: Đại Hắc ơi, nhiệm vụ của mày hoàn thành rồi nhé, vất vả cho mày quá rồi, kiếp sau đầu thai nhớ là một chú heo giàu sang phú quý nha. Con lợn rừng tự đâm sầm đầu vào thân cây, bốn cái chân co giật vài cái, rồi ngã rạp xuống đất bất động luôn rồi kìa. Đại Sơn ơi, con cái nhà chú đúng là không phải dạng vừa đâu. Đây là ông trời đang phù hộ cho nhà các người đấy. Đúng là phúc tinh mà, là do Mãn Mãn có phúc khí tốt, đứa nhỏ này sinh ra đã khác thường rồi ông trưởng thôn ạ. Mọi người đều đang rất đói rồi, Đại Hắc mang đến nhiều thịt lắm, nhà cháu ăn không hết đâu, chia cho mọi người cùng ăn có được không ạ? Lời này vừa nói ra, dân làng xung quanh vốn đang thèm thuồng lập tức trợn tròn mắt kinh ngạc. Không được đâu, không được đâu. Đại Sơn à, thế này không được, đây là lộc của nhà anh mà.
Ông trưởng thôn ơi, Mãn Mãn, nhiều lúc trước ông từng cho nhà cháu khoai lang cứu mạng. Chú Vương từng cho thảo dược trị thương ở chân cho cha. Thím Trương từng tặng quần áo cho Mãn Mãn mặc. Những ân huệ này Mãn Mãn đều muốn báo đáp. Phen này đến cả Lý Đức Phúc, người đàn ông cứng rắn, hơn 50 tuổi cũng không kìm được mà đứa trẻ ngoan quá. Mới 3 tuổi dưới đã biết ơn một giọt nước trà bằng một dòng sông. Ngoan lắm, Mãn Mãn đã nói vậy rồi. Bà con cũng đừng khách sáo nữa. Sau này nhà họ Lâm có việc gì, kẻ nào dám khoanh tay đứng nhìn thì đừng trách Lý Đức Phúc tôi chửi thẳng mặt. Dân làng đồng loạt lên tiếng, ai nấy đều xúc động khôn cùng. Cuối cùng Lâm Đại Sơn giữ lại 200 cân thịt lợn ngon nhất và 2 hu lớn. Số thịt còn lại đem chia cho những nhà lúc bình thường hay giúp đỡ nhà họ Lâm. Số còn lại đều bán cho dân làng với giá rẻ hơn thị trường nửa thành, ưu tiên đổi cho bà con trong thôn. Nhà tôi có gạo cũ, đổi 5 cân thịt. Nhà tôi có đậu vừa rang xong. Nhà tôi còn 2 xấp vải thô. Định để may áo nhưng cũng đem đổi lấy thịt luôn. Tối nay sân nhỏ nhà họ Lâm còn nhộn nhịp hơn cả Tết. Mọi người tay xách thịt vài vác lương thực. Trên mặt dạng người sự thỏa mãn và hạnh phúc đã mất từ lâu. Đợi đến khi đám đông tản bớt, nhìn những bao lương thực chất đầy trong nhà và cả những miếng thịt ba chỉ đang chảy mỡ, Lâm Đại Tráng và Lâm Tù Tù phấn khích đến mức không thể nào ngủ được. Mình à, ngày tháng của chúng ta thực sự tốt lên rồi. Tốt lên rồi, sau này bữa nào cũng có thịt có cơm trắng. Lâm Mãn Mãn nằm trong vòng tay ấm áp của mẹ, gương mặt nhỏ nhắn đầy vẻ đắc ý. Hi hi, thế này đã là gì đâu chứ. Kho báu nhỏ của Sơn Thần ta còn chưa chính thức mở ra đâu. Những ngày sau đó, cuộc sống nhà họ Lâm cực kỳ sung sướng. Bữa nào cũng có thịt, bữa nào cũng cơm ngon. Sáng sớm một bát cháo thịt đặc sánh kèm trứng muối, trưa là thịt kho tàu miếng lớn hầm khoai tây, tối đến còn có tóp mỡ thơm phức. Đại Tráng và Tù Tù vốn mặt vàng vọt gầy gò, gương mặt đã đầy đặn lên trông thấy, sắc mặt cũng hồng hào hơn hẳn. Chỉ là sức khỏe của mẹ Trương Thúy Hoa tuy có khá hơn, nhưng đi được vài bước vẫn thấy mệt. Còn chân của cha lúc trẻ từng bị ngã thương, cứ đến ngày mưa gió là lại đau thắt lại. Lâm Mãn Mãn nhìn mà thấy sốt ruột trong lòng. Thảo dược của con người có hiệu quả chậm quá, hơn nữa thuốc nào cũng có phần độc, xem ra phải dùng đến bảo bối kia mới được. Sáng sớm hôm ấy, nhân lúc cha dẫn anh trai lên trấn mua sắm đồ dùng mùa đông cho chị gái đang giặt đồ ngoài sân, Lâm Mãn Mãn bước đôi chân ngắn cụn, đeo cái gùi nhỏ, gọi với Lâm Tú Tú, chị ơi, em đi bắt bướm đây. Nói xong liền lẻn ra sau núi. Vừa vào đến núi, khí thế của cô bé lập tức thay đổi hoàn toàn, không còn là đứa trẻ múm mĩm mềm mại nữa, mà là một vi thần linh trở lại vi thế. Đàn rắn độc vốn trốn trong bụi cỏ, những mãnh thú ẩn mình trên ngọn cây, cảm nhận được uy áp nhàn nhạt tỏa ra từ người cô bé. Tất cả đều sợ hãi nằm rạp xuống đất, đến thở mạnh cũng không dám, sợ làm mếch lòng vi tiểu tổ tông này. Tuy thần lực mới chỉ phục hồi một chút xíu, nhưng tìm quỹ đen của mình thì không thành vấn đề. Tìm thấy rồi. Lâm Mãn Mãn giống như một chú sóc nhỏ vừa tìm thấy kho báu, chạy về phía một vách đá cực kỳ hiểm trở ở lưng chừng núi. Người khác vào núi là lành ít dữ nhiều, còn đứa bé này vào núi, sư tử mãnh thú đều phải né đường mà đi. Thậm chí khỉ và gà rừng còn tranh nhau đến dâng trái cây, ngay cả nước suối thần mà ai nấy đều mơ ước được uống, cô bé cũng uống đến căng cả bụng, chỉ vì cô bé chính là Sơn Thần chuyển thế. Ngon quá đi mất. Làm Sơn Thần mấy ngàn năm, cuối cùng bảo bối vẫn còn đây. Phàm nhân nếu uống một ngụm cũng có thể kéo dài tuổi thọ, bách bệnh tiêu tan. Nếu là người tu tiên thì đây chính là bảo vật nghìn vàng khó cầu. Cô bé vội vàng lấy ống tre đã chuẩn bị sẵn, đựng đầy một hũ. Có được bảo bối này rồi, bệnh của mẹ và cha sẽ sớm khỏi thôi. Đợi mọi người đều trở nên khỏe mạnh, chúng ta có thể kiếm được nhiều tiền hơn nữa. Xây nhà thật to rồi. Cô bé vừa ra khỏi hang động, một con gà rừng sặc sỡ vỗ cánh bay tới, trong miệng còn ngậm một quả dại đỏ rực. Vẻ mặt nịnh nọt đặt xuống chân cô bé, sau đó kêu cục tác 2 tiếng, giống như đang đòi công. Cảm ơn nhé Tiểu Hoa, lần sau mang thêm nhiều loại của này nhé. Anh trai cháu là đồ hầu ăn, chắc chắn sẽ thích lắm. Về đến nhà, Trương Thúy Hoa đang ngồi trước cửa. Dù mấy ngày nay ăn uống đầy đủ, nhưng sắc mặt bà vẫn hơi tái. Mẹ ơi, mau uống đi, mau uống đi. Đây là nước ngọt Mãn Mãn tìm thấy trong núi. Ngon lắm ạ. Nước ngọt gì vậy con? Nhìn con vui chưa kìa. Mãn Mãn đặt tên là nước thần, uống vào là không bị ho nữa đâu, sức khỏe sẽ tốt lắm đó.
Được rồi, mẹ uống. Nói xong bà uống một ngụm lớn. Nước suối chảy vào cổ họng, mang sự sảng khoái, mang theo một mùi hương kỳ lạ. Lồng ngực vốn đau tức bỗng chốc nhẹ nhõm. Cảm giác ngứa trong cổ họng cũng biến mất, thậm chí cả tay chân thường xuyên lạnh ngắt cũng bắt đầu ấm dần lên. Một luồng sức mạnh tuôn trào từ tận sâu bên trong. Đúng là nước thần rồi, thật là thần kỳ quá. Còn linh nghiệm hơn cả thần dược ở hồi xuân đường trên trấn. Hơi thở đã thông suốt rồi. Còn cả chỗ thuốc này, sao cái chân này cảm thấy linh hoạt thế nhỉ? Bà thử đứng lên đi lại 2 vòng quanh sân. Đi đứng thoăn thoắt. Mẹ ơi, mẹ đi nhanh quá. Mẹ trẻ ra rồi kìa. Lâm Đại Sơn vừa ngẩng đầu lên, thấy vợ mình đi lại như bay trong sân. Hai mắt xích rớt ra ngoài. Mẹ nó à, sao bà lại xuống giường rồi? Mau vào nằm nghỉ đi. Nằm gì mà nằm? Tôi cảm thấy bây giờ có thể ra Đồng Quốc cả 2 mẫu đất. Là Mãn Mãn cho tôi uống nước thần đấy. Nước thần này, cha cũng uống đi. Uống xong là chân không đau nữa đâu. Đừng uống. Lâm Đại Sơn hít một hơi lạnh. Chị cảm thấy chỗ cái chân bị thương, như có hàng ngàn con kiến đang bò. Nóng hổi. Ngay sau đó, cảm giác lạnh lẽo đau nhức theo ông bao năm qua bỗng chốc biến mất một cách thần kỳ. Ông thử cử động chân, không đau. Ông lại thử dậm chân, vẫn không đau luôn. Chân của tôi không đau nữa rồi. Đã bao nhiêu năm nay rồi, cái chân này đã làm khổ gia đình này biết bao nhiêu. Cha ơi đừng khóc. Xấu hổ quá, sau này cha có thể chạy rất nhanh. Chở Mãn Mãn cưỡi ngựa gỗ nè. Được, cưỡi ngựa gỗ. Ngày nào cha cũng cho Mãn Mãn cưỡi ngựa nhé. Lâm Đại Tráng và Lâm Tú Tú đứng bên cạnh nhìn, vừa khóc lại vừa cười. Nhà mình đổi vận rồi. Thực sự đổi vận rồi. Tất cả là nhờ phúc của em gái. Sau này đứa nào dám bắt nạt em gái, Lâm Đại Tráng tôi sẽ liều mạng với nó. Trương Thúy Hoa nhìn cả gia đình, trong lòng ngọt ngào hơn cả ăn mật. Thôi được rồi, tối nay mẹ làm thịt kho tàu cho cả nhà ăn. Là một nồi thật to luôn. Hi hi, chút nước thần này thấm tháp gì. Sau này còn phải để mọi người được sống như tiên. Sáng sớm ngày hôm sau, Lâm Đại Sơn và Trương Thúy Hoa tràn đầy năng lượng, ra đồng làm cỏ. Mãn Mãn ơi, anh đưa em ra bờ suối bắt cá nhé. Có đi không? Không đi bắt cá đâu. Em muốn vào núi chơi cơ. Trong núi có nhiều đồ ngon lắm. Mãn Mãn à, sau núi có hổ với sói đấy. Nguy hiểm lắm. Không sợ, chúng đều nghe lời Mãn Mãn mà. Mãn Mãn là đại vương. Ha ha ha, được. Em là đại vương. Vậy thì đi dạo quanh chân núi thôi nhé. Không được chạy lung tung đâu đấy. Ba anh em đeo gùi đi vào núi. Vừa vào đến rừng, Lâm Mãn Mãn như được trở về nhà mình vậy. Cô bé hít một hơi thật sâu, vẻ mặt nhỏ nhắn đầy sự tận hưởng. Anh chị nhìn kìa, đằng đó có con thỏ béo lắm. Lâm Mãn Mãn bước đôi chân ngắn chạy tới, hét vào bụi cỏ trống không một tiếng. Ra đây. Mau giao trái cây ra đây. Vừa dứt lời, bụi cỏ bỗng nhiên rung chuyển. Thấy một con thỏ xám lớn đang ôm mấy quả dại đỏ mọng, đứng trước mặt Mãn Mãn. Con thỏ này thành tinh rồi sao? Ngoan lắm, lần sau nhớ mang loại của màu tím nhé. Loại đó ngọt hơn, biết chưa? Con thỏ xám thế mà lại gật đầu, sau đó vụt một cái chui vào bụi cỏ biến mất. Mãn Mãn, nó nghe hiểu em nói gì à? Vì em là bé con may mắn mà, nên các bạn động vật đều thích em. Hai người còn chưa kịp hoàn hồn, trên cây bỗng nhiên có tiếng động. Mấy con sóc và khỉ nhảy xuống xếp thành hàng, tay ôm đào, cua ốc chó và hạt dẻ, đặt đống đồ xuống ngay dưới chân Lâm Mãn Mãn. Lâm Tú Tú bịt miệng, mắt trợn tròn như trung đồng. Cảnh tượng này nói ra ai mà tin nổi chứ? Đây đúng là đại vương tuần núi, vạn thú triều bái mà. Anh chị mau lại đây đựng đồ đi, nhiều đồ ngon lắm. Lâm Đại Tráng và Lâm Tú Tú lúc này mới bừng tỉnh, cuống cuồng bắt đầu bỏ đồ vào gùi. Ôi, phát tài rồi. Mấy hạt dẻ này to thật đấy. Đem ra tiệm tạp hóa trên trấn chắc chắn được giá cao. Suốt cả buổi sáng, gùi của ba anh em chất đầy ắp. Nào là củ dại, hạt khô, nấm, thậm chí còn có mấy con gà rừng tự bay vào gùi để đẻ trứng. Lúc xuống núi, Lâm Đại Tráng cong cái gùi nặng trịch, nhưng cảm thấy bước chân nhẹ bẫng. Mãn Mãn ơi, sau này anh đều nghe theo em hết. Em nói hướng đông, anh tuyệt đối không đi hướng tây. Hi hi, đương nhiên rồi. Theo Mãn Mãn là có thịt ăn. Bảo bối trong núi này nhiều lắm. Thế này đã là gì đâu chứ? Chiều tối hôm ấy không có việc gì, Ngô Thị vừa cắn hạt vừa lấm la lấm nét quanh tường nhà Lâm Đại Sơn. Phi, một lũ nghèo kiết xác, không biết dẫm phải phân chó gì mà gặp may thế. Đúng lúc này, Trương Thúy Hoa bưng một chậu nước đi ra.
Đây mà là Trương Thúy Hoa ốm yếu sao? Đã uống phải thần dược gì vậy? Sao lại trẻ ra thế này? Ông nói à, ông thấy lạ không? Con mụ Trương Thúy Hoa mấy hôm trước còn sắp mất. Mấy hôm nay đã nhảy nhót tưng bừng rồi. Tôi nghe người ta nói, con nhóc rẻ tiền Lâm Mãn Mãn kia lại tìm thấy bảo bối gì trong núi ấy. Bảo bối gì chứ? Chắc chắn là thần dược. Ông nghĩ xem, chân Lâm Đại Sơn khỏi rồi, bệnh của Trương Thúy Hoa cũng hết luôn. Chắc chắn là đào được loại dược liệu thành tinh nào đó. Ngô Thị càng nói càng phấn khích. Nếu chúng ta lấy được đem lên thành bán thì đổi được bao nhiêu bạc chứ? Vậy chúng ta đi xin đi. Xin cái con khỉ. Con nhóc Lâm Mãn Mãn đó quái đản lắm. Lại còn có con lợn rừng đó bảo vệ nữa. Tự đi mà lấy thế nào? Đêm nay đêm đen gió lớn, chắc chắn chúng nó ngủ say như mất rồi. Lúc đó hai vợ chồng trong phòng đang âm mưu. Tất cả những điều này đều bị một con chim sẻ đậu trên bậu cửa sổ nghe thấy rõ mồn một. Trong sân nhà họ Lâm, Lâm Mãn Mãn đang gặm móng giò lớn. Một con chim sẻ bay vào, kêu chiếc chiếc với Lâm Mãn Mãn, giống như đang báo cáo, kẻ xấu lại muốn làm chuyện ác rồi. Mẹ ơi, tối nay đóng chặt cửa sân lại nhé. Mãn Mãn sợ có chuột cống vào nhà ăn trộm đồ ăn. Ngốc quá con ơi, làm gì có con chuột nào dám vào nhà mình trộm đồ chứ? Được rồi, mẹ nghe con. Đóng kín hết cửa sổ và cửa chính lại. Hi hi, muốn trộm bảo bối của ta sao? Vậy thì bổn Sơn Thần sẽ tặng các ngươi một món quà lớn. Cô bé nhắm mắt lại, miệng lẩm nhẩm một lúc. Trong bụi cỏ sau núi, một tiếng sột soạt vang lên. Vô số bóng đen dài ngắn khác nhau đang thè lưỡi, men theo chân tường, một cách lặng lẽ, tập trung về phía bên ngoài sân nhà họ Lâm. Đêm hôm ấy, bên ngoài tường nhà họ Lâm, hai bóng đen lén lút, men theo chân tường lẻn tới. Thần dược đó chắc chắn giấu trong lu nước hoặc hũ gạo, không thì cũng ở trong tủ nhà chính. Cứ lúc tìm đi, nhất định phải tìm thấy thứ có thể khiến người ta trẻ lại là bảo bối đó. Bỗng nhiên một tiếng động lạ vang lên, như có thứ gì đó đang ma sát trong bụi cỏ. Lâm Nhị Ngưu dùng mình một cái. Vợ ơi, bà có nghe thấy tiếng gì không? Tiếng cái con khỉ. Tiếng gió thổi lá cây mà ông cũng sợ à? Nhìn cái bản lĩnh của ông kìa. Ngô Thị vừa mới bước chân ra đã cảm thấy cổ chân lạnh toát. Cúi đầu nhìn xuống, hai mắt xít ra ngoài, thấy trên cổ chân mình đang quấn một con rắn đen to bằng cổ tay. Con rắn đó đang ngóc đầu lên, há miệng nhìn chằm chằm vào bà ta. Á, rắn, có rắn. Thấy chi chít ít nhất cũng phải hàng trăm con rắn vây quanh hai người họ, như thể bầy rắn đang họp vậy. Ôi trời đất ơi, cứu mạng với! Bà ta trợn mắt lên, ngất xỉu ngay tại chỗ. Nhị Ngưu mình ơi, ông đừng có ra đi mà. Bỗng nhiên một con rắn xanh bay thẳng vào lòng ông ta, thè lưỡi ngay sát mặt. Ma kìa, có ma! Lâm Mãn Mãn nằm bên cửa sổ nhìn ra ngoài, đôi chân nhỏ đung đưa. Hắc Nghiêu à, dọa dẫm chúng là được rồi. Cho bay màu rồi lại phải đền tiền, không đáng chút nào. Bầy rắn trong sân như nghe thấy mệnh lệnh, tuy nhìn rất hung dữ nhưng không có con nào lao vào cắn. Lúc này Lâm Đại Sơn nghe thấy tiếng động chạy ra. Trời đất ơi, đây là lọt vào ổ rắn rồi sao? Thấy khắp sân toàn là rắn chi chít. Giữa bầy rắn, Ngô Thị đang cưỡi trên người Lâm Nhị Ngưu đang ngất mà gào khóc thảm thiết. Đại Sơn, thím nó ơi, cứu mạng với! Lúc này Trương Thúy Hoa cũng bế Mãn Mãn đi ra. Bỗng nhiên, những con rắn đang kêu xì xì kia thấy Mãn Mãn, thế mà lập tức nhường ra một lối đi. Buồn ngủ quá, các bạn rắn về nhà ngủ đi thôi. Đừng làm kẻ xấu sợ quá, vừa dứt lời, tất cả bầy rắn lập tức rút lui như thủy triều. Yên tĩnh. Con gái tôi chẳng lẽ là thần tiên chuyển thế sao? Thần kỳ quá. Hàng xóm xung quanh nghe thấy động tĩnh cũng khoác áo chạy tới, thấy Ngô Thị và Lâm Nhị Ngưu người đầy bùn đất, quần áo xộc xệch. Đây chẳng phải là vợ chồng Lâm Nhị Ngưu sao? Nửa đêm nửa hôm ở trong sân nhà Đại Sơn làm gì thế? Nhìn bộ dạng này không lẽ là đến trộm đồ à? Đến nhà em trai ruột cũng trộm. Hèn chi ông trời cũng không nhìn nổi nữa, mới phải dàn đến dạy dỗ họ. Sau cú sốc đêm qua, hai người về nhà liền bị sốt cao, miệng luôn nói năng lảm nhảm, đến cửa cũng không dám mở. Hết rồi, thực sự xong đời rồi. Thôn trưởng, sao ông lại đến đây? Tôi đến hôm nay là đại diện cho cả thôn nói với anh một việc. Chuyện tối qua mọi người đều thấy rõ rồi. Vợ chồng Nhị Ngưu là tự làm tự chịu, bắt chuyện bầy rắn bảo vệ chủ đúng là một điểm lành.
Năm nay làng mình mùa màng không tốt. Mọi người bàn bạc với nhau, muốn nhờ Mãn Mãn ra miếu thổ địa đầu thôn bái lạy để lấy chút phúc khí. Mãn Mãn mới có 3 tuổi rưỡi thôi. Liệu có được không? Sao lại không được? Tôi thấy bé Mãn Mãn này rất có linh khí. Nào, nói cho ông biết đi. Tối qua cháu có sợ bầy rắn đó không? Không sợ à? Các bạn rắn là bạn tốt. Các bạn ấy chỉ xử lý kẻ xấu chứ không xử lý bé ngoan. Nghe thấy chưa? Nghe thấy chưa? Đây chính là hiểu tính linh đấy. Đến cả rắn cũng biết phân biệt người tốt kẻ xấu. Đứa trẻ này chắc chắn là một bé con may mắn. Bé con may mắn, thôn mình có một bé con may mắn rồi. Tin tức như mọc thêm cánh. Chưa đầy nửa ngày, thôn bên cạnh đều biết thôn nhà họ Lâm có một đứa bé biết đuổi rắn, lại còn biết chiêu tài lộc. Lúc này Mãn Mãn đang trốn trong bụi cỏ sau núi, đang chia chác với mấy bạn sóc nhỏ. Hạt thông này cho bạn, miếng kẹo này cho tớ. Ái cha, đừng tranh nhau, đều có phần cả mà. Bỗng nhiên một con thỏ xám lớn hót hải chạy tới, trong miệng còn ngậm một cây thảo dược và thiết bị thạch hộc. Đây là đồ tốt để bồi bổ trí não cho anh trai. Trước đây nhà nghèo, anh cả chỉ có thể lén đứng ngoài học đường nghe lỏm. Giờ có tiền rồi, phải giúp anh cả thực hiện ước mơ thôi. Cô bé nhét thảo dược vào lòng, hùng dũng hiên ngang xuống núi trở về nhà. Mãn Mãn đem chuyện muốn để anh trai đi học, bàn bạc với cha mẹ. Anh ơi, anh đi học đi. Mãn Mãn muốn thấy anh trai làm quan lớn, ngồi kiệu to, thật oai phong lẫm liệt, nhưng đi học tốn nhiều tiền lắm. Nhà mình còn phải để dành tiền làm của hồi môn cho em, còn phải phụng dưỡng cha mẹ lúc già nữa. Tiền thì đầy ra đó. Cô bé lôi cây thiết bị thạch học từ trong lòng ra, giơ lên như khỏe báu vật. Xem nè, đây cũng là tiền đó. Mãn Mãn còn có thể kiếm thêm rất nhiều tiền nữa. Đại tráng à, đây là số tiền còn dư sau khi bán nhân sâm. 100 lượng này con cứ cầm lấy. Chị ơi, thế này nhiều quá, cứ cầm lấy đi. Nghèo thì chịu chứ giàu thì phải lên trấn đi học là để học bản lĩnh, không thể để người ta coi thường được. Cha con nói đúng đấy. Trước đây nhà mình nghèo làm lỡ dở con, bây giờ đã có điều kiện rồi. Con cứ việc học hành cho tốt, việc trong nhà không cần con phải bận tâm. Lâm Đại Tráng rưng rưng nước mắt đứng dậy, bộp một tiếng quỳ xuống đất, dập đầu thật mạnh 3 cái trước cha mẹ. Cha mẹ, Hải Nhi bất hiếu, không thể ở nhà phụng dưỡng song thân. Hải Nhi nhất định sẽ rồi mài kinh sử, tuyệt đối không phụ sự kỳ vọng của cha mẹ. Mau đứng dậy đi, cái thằng bé này dập đầu gì chứ? Anh trai xấu hổ quá đi, lớn tướng rồi mà còn khóc nhè. Mãn Mãn còn chẳng khóc đây này. Cái con bé vô tâm này, anh là vì vui quá thôi, hi hi hi. Anh trai đi học đi, sau này làm quan lớn sẽ bắt mụ bác dâu hai xấu xa kia lại dạy dỗ. Một trận vào mông, cả nhà đều được một phen cười vỡ bụng. Sáng sớm ngày hôm sau, Lâm Đại Sơn dẫn Đại Tráng và Mãn Mãn vào học đường lớn nhất trên trấn. Làm cái gì đấy? Đây là thư viện, người không phận sự miễn vào. Vị đại quản sự này, tôi dẫn con đến xin học. Đi đi đi, học xá của chúng tôi đã đủ người rồi, đây từ lâu rồi, không xem đây là nơi nào à? Mèo mả gà đồng nào cũng muốn chui vào đây. Mặt Lâm Đại Tráng đỏ bừng lên, nắm chặt nắm đấm. Lâm Đại Sơn cũng ngây người đứng chôn chân tại chỗ. Lúc này Lâm Mãn Mãn trong lòng ông không vui, chú béo ơi, ấn đường của chú đen xì rồi. Xem ra hôm nay chú sắp gặp vận đen lớn rồi đấy. Đứa trẻ hoang ở đâu đến mà dám dạy dỗ ta? Ta thấy người đúng là... Ai cha, cái lưng của tôi, đau điếng quá. Lời còn chưa dứt, thấy quản sự họ Triệu ngã lăn ra đất cao khóc thảm thiết. Tất cả chuyện này đều thu vào tầm mắt của Trần Phu Tử. Thú vi, thật thú vi. Xem ra con bé này cũng có chút bản lĩnh. Sau đó quay sang nhìn Lâm Đại Tráng, cậu tên là gì? Học trò Lâm Đại Tráng bấy lâu nay ngưỡng mộ đại danh của Trần Phu Tử, đặc biệt tới đây cầu học. Trần Phu Tử tùy tiện khảo sát vài câu kiến thức. Lâm Đại Tráng tuy chưa từng được đi học tử tế, nhưng nhờ ngày thường đi nghe lỏm cộng thêm tự mình mày mò, không ngờ lại đối đáp trôi chảy khiến Trần Phu Tử càng nghe càng hài lòng. Đúng là một mầm non tốt, chỉ cần mài giũa thêm chút nữa, chắc chắn sẽ thành tài. Học trò này lão phu nhận rồi. Lâm Đại Sơn xúc động đến phát khóc. Cảm ơn phu tử đã chiếu cố. Tên kia lúc bị khiêng đi vẫn còn rên rầm ở ái. Lâm Mãn Mãn lè lưỡi trêu chọc hứ, cho chừa cái tội bắt nạt cha và anh con. Đây chính là hình phạt đó. Cứ như vậy, Lâm Đại Tráng thuận lợi vào được học viện tốt nhất thị trấn, nộp xong học phí và ổn định chỗ ở. Mãn Mãn là anh con có tiền đồ rồi, nhà mình có hy vọng rồi. Lâm Mãn Mãn nằm bò trên lưng cha, ngắm nhìn dáng chiều rực rỡ nơi chân trời, cười rạng rỡ. Cha ơi, con muốn ăn kẹo hồ lô.
Mua mua luôn 2 sâu. Một sâu ăn, một sâu để dành. Hai cha con đi ngang qua một tủ lầu. Lúc này đúng vào giờ cơm. Trong tủ lầu tiếng người náo nhiệt. Trước cửa có mấy người giàu sang ăn mặc lộng lẫy bước ra. Vẻ mặt đầy sự không hài lòng. Món ăn của Phúc Vận Lai này càng ngày càng tệ. Quanh đi quẩn lại cũng chỉ có mấy món đó, chứ còn gì nữa. Món móng giò kho tàu đó ngấy quá chừng. Món rau xào thì chẳng có chút hương vị nào. Ăn mà miệng ta nhạt nhẽo hết cả rồi. Nghe nói huyện bên cạnh mới mở một tủ lầu. Món ăn đa dạng lắm. Hôm nào chúng ta qua đó nếm thử xem. Mấy người vừa nói vừa rời đi. Trời đất, tủ lầu lớn thế này mà món ăn vẫn bị người ta chê không ngon. Lúc này mắt Lâm Mãn Mãn sáng lên. Với tư cách là sơn thần, cô bé cực kỳ nhạy bén với mùi vị. Mùi thức ăn bày ra lúc nãy, ngửi kỹ thì đúng là thiếu cái gì đó. Hỏa hầu tuy đủ, nhưng thiếu đi chút vị tươi ngọt nhỉ. Mãn Mãn biết tủ lầu này thiếu cái gì rồi. Thiếu gì chứ, họ thiếu nấm ngon đó. Mãn Mãn từng thấy một loại nấm trắng trẻo mập mạp trong núi, trông giống như những chiếc ong nhỏ. Vị tươi ngọt cực kỳ luôn, còn ngon hơn cả thịt nữa. Nấm sao con cái ơi, thứ đó đầy trên núi mà. Có gì lạ đâu chứ. Không giống nhau đâu. Đó là nấm thần tiên. Chỉ có Mãn Mãn mới tìm được thôi. Cha ơi, Mãn Mãn dẫn cha đi hái, rồi bán cho ông trưởng quầy béo này. Chắc chắn sẽ kiếm được rất nhiều tiền. Nếu Mãn Mãn đã nói là bảo bối thì chắc chắn là bảo bối rồi. Nghe lời Mãn Mãn hết đi thôi. Chúng ta vào nồi hái nấm nào. Mãn Mãn, nấm thần tiên đó ở đâu vậy? Ở đằng kia kìa, dưới chân ông Tùng ạ. Lâm Đại Sơn vội vàng chạy tới. Chỉ thấy trên nền đất đen ẩm ướt quả nhiên mọc lên từng lớp nấm rực rỡ sắc màu. Nấm này trông đẹp thật đấy. Cha chạy trong núi bao nhiêu năm nay, sao chưa bao giờ thấy loại này nhỉ? Tại vì tụi nó đều trốn cha đó. Chỉ khi nào Mãn Mãn gọi, tụi nó mới chịu chui ra thôi. Hi, loại ngọc tùng nhung này là hấp thụ linh khí của sơn thần mới mọc ra được đó. Người phàm làm sao mà tìm thấy được cực phẩm này? Lâm Đại Sơn cẩn thận từng chút một hái nấm xuống, sợ làm hỏng dù chỉ một chút lớp vỏ nấm. Chẳng mấy chốc củi đã đầy ắp. Mãn Mãn, thứ này thật sự bán được tiền sao? Tụ lầu đó chịu lấy hàng của mình không, cha yên tâm đi. Cha ơi, đây chính là thiên hạ đệ nhất huyện mà. Ông bác trưởng quầy đó mà nếm thử một miếng, chắc chắn là sẽ nuốt luôn cả lưỡi cho xem. Sáng sớm ngày hôm sau, Lâm Đại Sơn đeo gùi dắt tay Mãn Mãn, khiêng ngang khí thế bước vào thành một lần nữa. Đến trước cửa tủ lầu. Lúc này tủ lầu vẫn chưa đón khách. Mấy tiểu nhị đang lau bàn quét dọn. Đi, chưa mở cửa đâu. Muốn xin ăn thì đi chỗ khác, đừng có quấy. Khoan tiểu nhị ca, tôi không phải đến xin ăn, tôi đến để bán sản vật núi rừng. Bán sản vật núi rừng sao? Rau củ của tủ lầu chúng tôi đều có nơi cung cấp riêng, toàn là hàng tuyển chọn hàng đầu thôi. Mấy cái nấm nát của ngươi mà cũng đòi vào tiệm chúng ta à? Mau đi đi. Chống oan không chắn đường. Nói rồi gã xông tới định đẩy Lâm Đại Sơn người xấu. Không được đẩy cha con. Đây là nấm thần tiên của chúng con đó, có thể mang lại tài vận cho các người. Ngươi mà dám đuổi chúng ta đi, coi chừng bác trưởng quầy đánh đòn đó nha. Ôi nhóc con mà khẩu khí không nhỏ nhỉ. Còn nấm thần tiên nữa chứ? Ta thấy là nấm độc thì có. Mau cút sang chỗ khác mà xin ăn, nếu không đừng trách ta không khách sáo với các người. Ngay lúc đó, từ trong tủ lầu một người đàn ông béo mặt mày ủ rũ bước ra. Chính là trưởng quầy của tủ lầu. 2 ngày nay ông ta đang đau đầu vì chuyện kinh doanh giảm sút. Sáng sớm ngày ra ồn ào cái gì thế? Chưa thấy việc kinh doanh tệ đủ sao? Trưởng quầy ơi, có 2 kẻ xin ăn, cứ đòi đem nấm tươi đến bán. Con đang đuổi họ đi đây ạ. Cho 2 đồng xu rồi đuổi đi cho xong. Đừng đứng trước cửa làm ám quẻ. Mãn Mãn, chúng ta đi thôi, người ta không cần đâu. Lúc này Mãn Mãn bước đôi chân ngắn cùn chạy lạch bạch đến trước mặt tiền trưởng quầy. Bác béo ơi, có phải bác đang rầu rĩ vì không có ai đến ăn cơm không? Đi, trẻ con thì biết cái gì. Khư nấm mà Mãn Mãn mang tới thấm nước đến mức khiến người ta không nỡ rời bước luôn đó. Bác béo mà không lấy, Mãn Mãn sẽ mang sang cho Túy Tiên lầu đối diện. Đến lúc đó bác đừng có mà khóc nhè nha. Nghe thấy 3 chữ Túy Tiên lầu, tiền trưởng quầy bỗng nhiên nhíu chặt mày, nhìn cô bé đầy tự tin này. Ông ta ma xui quỷ khiến hỏi một câu nấm này của cháu thật sự thần kỳ vậy sao? Thật hơn cả chân trâu luôn, không tin bác ngửi thử đi. Vừa lúc có một làn gió thổi qua, một mùi hương nồng nàn độc đáo mang theo sự thanh khiết của núi rừng ngay lập tức lan tỏa. Tiền trưởng quầy là người sành sỏi, chỉ cần ngửi mùi này là tinh thần phấn chấn hẳn lên. Cái mùi vị này, cực phẩm đây, đúng là cực phẩm mà. Đúng là mắt chó nhà ngươi mù rồi. Đồ tốt thế này mà ngươi cũng dám đuổi đi sao?
Còn không mau mời vị đại ca này không? Mời vị thần tài này vào trong. Dạ dạ trưởng quầy. Vào đến hậu viện tử lầu, thái độ của tiền trưởng quầy thay đổi 180 độ. Vừa cho người pha trà, vừa bảo người lấy điểm tâm cho Mãn Mãn ăn. Vị lão đệ này, bỉ nhân họ Tiền. Mạn phép hỏi loại nấm này không biết từ đâu mà có. Mãn Mãn vừa gặm bánh quế hoa, vừa nói giọng mọng nghịu đây là ngọc tùng nhung. Là món quà Sơn Thần ông nội tặng cho Mãn Mãn đó ạ. Những chỗ khác đều không có đâu. Chỉ có nhà Mãn Mãn mới có ngọc tùng nhung thôi. Tên hay lắm nghe thôi đã thấy quý giá rồi. Lão đệ có thể để hậu bếp của tôi lấy 2 cái nấm làm thử món ăn được không? Tất nhiên là không vấn đề gì rồi. Trưởng quầy cứ tự nhiên lấy dùng thử. Tiền trưởng quầy lập tức gọi đại đầu bếp tới dặn dò kỹ lưỡng. Nhất định phải dùng cách chế biến đơn giản nhất, đừng làm mất đi vị tươi nguyên bản của nấm. Không lâu sau đó, một mùi hương nồng nàn từ phía sau bếp bay ra. Mùi hương đó không phải là mùi béo ngậy của dầu mỡ, mà là một mùi thanh hương tinh khiết thơm nước mũi. Đang ở tiền, đừng làm việc các tiểu nhị đều không kìm được mà hít hà. Mùi gì thế nhỉ? Mùi này thơm quá đi mất. Hình như là canh gà. Không đúng, còn thơm hơn cả canh gà nữa. Rất nhanh sau đó đại đầu bếp bưng một cái đĩa, vội vàng chạy ra ngoài, vẻ mặt phấn khích như vừa thấy điều thần kỳ. Trưởng quầy ơi, thần kỳ quá. Đúng là quá thần kỳ. Chỉ thấy những lát nấm trong đĩa trong suốt như ngọc, nước canh đậm đà trắng như sữa. Tiền trưởng quầy không đợi được nữa gắp một miếng, bỏ vào miệng. Ôi, cái này ngon quá đi mất. Có món ăn này rồi. Đừng nói là Túy Tiên Lầu, dẫu có là Ngự Thiện Phòng ở kinh thành, đến đây cũng phải thèm chảy nước miếng. Lão đệ không đúng. Thân tài gia nấm này của ông có bao nhiêu? Tôi lấy hết sạch luôn. Lâm Đại Sơn bị giật mình một cái, theo bản năng nhìn về phía con gái Mãn Mãn. Mãn Mãn lau khóe miệng dính bánh, giơ 3 ngón tay mũm mĩm ra, nói bằng giọng sữa bác béo ơi, nấm này khó tìm lắm đó. Mãn Mãn phải lật tung cả ngọn núi lên mới tìm được một chút xíu thôi ạ. Vậy nhắc con cháu nói xem bán thế nào. Phải ký khế ước cơ, chỉ bán cho một mình bác béo thôi, và bác béo phải trả giá cao nha. Chuyện đó là đương nhiên không cần bàn cãi. Vậy 1 cân 50 văn thấy thế nào? Lâm Đại Sơn hít một hơi lạnh định đồng ý, nhưng Mãn Mãn lại lắc đầu nhỏ xinh. Ít quá, đây là đồ thần tiên ăn mà. Ăn vào sẽ cao lớn thông minh, lại không bị bệnh nữa đó. Vậy cháu nói bao nhiêu? 1 lạng bạc 1 cân. Cái giá trên trời đột ngột này khiến tất cả mọi người có mặt đều hít một hơi lạnh. Tiền trưởng quầy càng chìm vào suy nghĩ. Trong nồi rõ ràng mọc đầy nấm dại, nhưng dân làng thà chịu đói đến bay màu cũng không dám ăn, chỉ vì thứ này ăn đúng thì là thuốc bổ, ăn không đúng thì nằm hòm luôn. Thế nhưng đứa bé này lại coi nó như bảo bối đựng đầy cả một giỏ lớn. Tập trước đã kể, Mãn Mãn cùng cha phát hiện ra ngọc tùng nhung trong núi, mang tới tử lầu trên trấn. Nhóc con à, vậy ngọc tùng nhung này cháu định bán thế nào? Lúc này Mãn Mãn giơ một ngón tay mũm mĩm ra, nói bằng giọng sữa 1 lạng bạc 1 cân. Không mà cả nha. Các tiểu nhị xung quanh đều hít một hơi lạnh. Lâm Đại Sơn suýt chút nữa đã bịt miệng con gái lại. Ngay lúc đó, tiền trưởng quầy đập mạnh xuống bàn được. 1 lạng thì 1 lạng, nhưng cháu phải đảm bảo nấm này chỉ được bán cho một mình tử lầu của bác. Dù tử lầu khác có trả 100 lạng, cháu cũng không được bán cho họ. Tất nhiên rồi ạ. Bác béo cứ yên tâm, Mãn Mãn là người giữ chữ tín nhất luôn. May quá, ký xong khế ước, tiền trưởng quầy thanh toán luôn tiền hàng lần này. Tổng cộng 20 lạng bạc trắng, nặng trĩu đặt vào tay Lâm Đại Sơn. Tiền trưởng quầy đích thân tiễn 2 cha con ra tận cửa. Lâm lão đệ, sau này cứ 3 ngày giao hàng 1 lần. Ông có bao nhiêu tôi lấy bấy nhiêu. Rời khỏi tiểu lầu, Lâm Đại Sơn cảm thấy bước đi như đang bay. Mãn Mãn ơi, cha không phải đang nằm mơ chứ? Khi không phải mơ đâu ạ. Chúng ta có tiền rồi, có thể mua quần áo mới cho mẹ và mọi người mặc rồi. Ha ha, đi thôi, đi mua quần áo mới, rồi về nhà báo tin vui này cho mẹ con biết. Bên bàn cơm tối, Trương Thúy Hoa nhìn những thỏi bạc nặng trĩu cùng một đống quần áo mới và cả tờ khế ước cung cấp hàng vừa mới ký xong. Cả người bà run rẩy. Nhà nó ơi, những cái này đều là thật sao vợ ơi? Mãn Mãn nhà mình đúng là có phúc lớn mà. Tiền trưởng quầy nói rồi, nấm này là mối làm ăn độc quyền của nhà mình, người khác không cướp đi được đâu. Tú Tú đứng bên cạnh cắt thức ăn cho Mãn Mãn, vẻ mặt đầy sự cưng chiều. Em gái giỏi quá, thưởng cho em một cái đùi gà lớn nè. Mãn Mãn miệng đầy đùi gà, nói giọng không rõ ràng đây mới chỉ là bắt đầu thôi ạ. Chờ khi chúng ta có nhiều tiền hơn nữa, con còn muốn cha làm quan lớn cưỡi ngựa lớn nữa cơ. Cả nhà đều bị chọc cười. Lúc này Lâm Đại Sơn đặt ly rượu xuống, nhìn căn nhà tranh rách nát này, lập tức hạ quyết tâm. Mẹ nó này, bây giờ chúng ta có bạc rồi, chúng ta xây nhà mới thôi, xây nhà tứ hợp viện luôn.
Chúng ta xây cho Đại Trắng một thư phòng thật sáng sủa, cho Tú Tú và Mãn Mãn mỗi đứa một phòng ngủ rộng rãi, không phải chen chúc với nhau nữa. Nói là làm. Sáng sớm ngày hôm sau, Lâm Đại Sơn xách theo 2 bình rượu, thêm 2 cân thịt chạy thẳng tới nhà thôn trưởng. Cuối cùng dùng 20 lạng bạc mua đứt mảnh đất có ánh nắng, đầy đủ nhất ở đầu phía đông thôn. Tiếp đó, Lâm Đại Sơn lại mời thợ xây giỏi nhất trong thôn là Triệu Lão Tam. Triệu Lão Tam vừa nghe Lâm Đại Sơn muốn xây nhà tứ hợp viện, nhà gạch xanh mái ngói lớn thì phấn khích xoa tay: Đại Sơn huynh đệ cứ yên tâm. Đám anh em mà Triệu Lão Tam tôi dẫn dắt, tay nghề thì khắp 10 dặm 8 xã này không ai chê được, đảm bảo sẽ xây cho ông một ngôi nhà thật đẹp mắt rất nhanh. Tin tức nhà họ Lâm sắp xây nhà lớn như mọc, thêm đôi cánh vậy, lan truyền khắp cả thôn. Nghe nói gì chưa? Nhà Lâm Đại Sơn sắp xây nhà mới rồi đó, còn là nhà gạch xanh mái ngói lớn nữa cơ. Thật hay giả vậy? Nhà họ không phải nghèo đến mức không có gạo nấu cơm sao? Đó là chuyện xưa như trái đất rồi. Bây giờ người ta phát tài rồi. Nghe nói con gái nhà họ là phúc tinh chuyển thế, cứ vào nối là nhặt được bảo bối. Trong đám đông bác dâu hai Ngô thị vừa cắn hạt dưa vừa chua chát nghe cảnh này, mắt đỏ hoe lên hừ. Có chút tiền là hống hách ngay được. Ta thấy đây chắc chắn là yêu pháp của con nhóc danh đó. Chẳng biết là tiền ăn trộm ăn cắp ở đâu về nữa. Ngô thị bà hãy tích chút đức đi. Nhà Đại Sơn chăm chỉ làm lụng, Mãn Mãn lại là một đứa trẻ có phúc. Người ta phát tài là đúng rồi. Bà có giỏi thì cũng đi mà đẻ một đứa trẻ có phúc đi. Ngô thị bị nói cho đỏ mặt tía tai, lùi thủi bỏ đi. Ngày hôm đó là một ngày hoàng đạo, tiếng pháo nổ vang trời, tiếng chiêng trống rộn ràng, cả thôn đều kéo đến xem náo nhiệt. Lâm Đại Sơn mặc bộ quần áo mới tinh, dẫn theo cả gia đình đứng trước nền đất mới, gương mặt dạng người vẻ tự tin và hạnh phúc chưa từng có. Mãn Mãn mặc một bộ quần áo mới cực xinh, trông đẹp như em bé trong tranh Tết vậy. Nhìn cảnh công trường náo nhiệt lại nhìn cha mẹ với nụ cười rạng rỡ trên môi. Hi hi, nhà mới chỉ là bước đầu thôi, sau này còn phải để cha mẹ mặc lụa là gấm vóc, ăn toàn sơn hào hải vị nữa cha ơi. Sau này phòng của con phải để một cái cửa sổ thật lớn nha. Con muốn ngắm sao, hi hi, cha sẽ làm ở trong sân. Cho Mãn Mãn một cái xích đu để con chơi đùa cả ngày luôn được không nào? Cha là nhất luôn. Rất nhanh sau đó, hình dáng của căn nhà tứ hợp viện bề thế đã dần hiện ra, dân làng rảnh rỗi lại thích ghé qua đây xem. Nhìn những bức tường cao vút, ngửi mùi thịt thơm nức từ nhà họ Lâm bay ra, ai nấy đều thèm đến chảy nước miếng. Lại còn hỏi đây là nhà của ai thế nhỉ? Sao mà bề thế quá vậy? Chắc không phải là vết sạch cả tiền dưỡng già của nhà họ Lâm cũ ra rồi đấy chứ. Mẹ anh hai chị dâu hai, sao mọi người lại tới đây? Đôi con sói mắt trắng vô lương tâm nhà anh. Nhà xây to thế này mà đến một lời nhắn cũng không báo cho bà già này một câu. Trong mắt anh còn có người mẹ này nữa không hả? Đúng đấy, mẹ vì chuyện này mà tức đến mức cơm không ăn nổi kia kìa. Còn anh thì hay rồi tự mình ăn ngon mặc đẹp ở nhà ngói lớn, để mẹ phải ở trong căn nhà cũ rách nát đó. Anh không sợ trời đánh thánh đâm sao? Lúc phân ra đã nói rõ ràng rồi, việc ai nấy làm. Lúc đó con sắp bay màu vì đói đến xin mẹ chút lương thực. Lúc đó mẹ đã nói thế nào? Mẹ nói con gái gả đi như bát nước đổ đi. Con trai phân ra rồi thì cũng như người dưng nước lạ thôi. Bảo con đừng có ra đi trong nhà kẻo xui xẻo. Lâm Lão Thái sắc mặt cứng đờ, đành ngồi bệt xuống đất ăn vạ khóc lóc om sòm. Trời đất ơi là trời, tôi không sống nổi nữa rồi. Con trai phát tài rồi là không nhận mẹ đẻ nữa đây mà. Dùng tiền dưỡng già của tôi để xây nhà, lại còn muốn dồn bà già này vào đường cùng nữa. Đại Sơn, đây là lỗi của anh rồi. Căn nhà này nếu đã xây xong thì phải để báo hiếu mẹ, để mẹ cùng chúng tôi chuyển vào đây ở cùng đúng. Chúng tôi phải ở gian nhà chính. Cái sân này rộng thế này, cả nhà 4 người chúng tôi chuyển vào ở là vừa đẹp. Anh và em dâu sang ở gian nhà Tây cũng như nhau cả thôi. Trương Thúy Hoa tức đến mức toàn thân run rẩy. Ngay lúc đó, Mãn Mãn chạy lạch bạch ra ngoài, quân xấu xa, không được bắt nạt cha của con. Ồ, thì ra là do cái đồ con gái rẻ tiền này. Đại Sơn mới dám cứng đầu như vậy sao? Xem hôm nay ta có xử lý cái đồ sao chổi nhỏ nhà ngươi không? Nói rồi bà ta vung cây gậy định đánh lên người Mãn Mãn. Mắt Lâm Đại Sơn đỏ ngầu ngay lập tức, một tay nắm lấy cây gậy dừng tay lại. Bà dám động vào con gái tôi một cái xem. Loạn rồi, loạn thật rồi. Trời ơi, con trai đánh mẹ đây này. Ngay lúc đó, một tiếng quát uy nghiêm vang lên: ai đang làm loạn đấy? Tiết tập trước, Mãn Mãn cùng cha tìm thấy Ngọc Tùng Nhung trên núi, mang ra từ lầu trên trần bán được 20 lạng bạc. Về nhà liền thuê người xây nhà mới. Thế nhưng Lâm Lão Thái lại tìm đến cửa, nằm lăn ra đất ăn vạ khóc lóc om sòm. Trời đất ơi là trời, tôi không sống nổi nữa rồi. Con trai phát tài rồi là không nhận mẹ đẻ nữa đây mà. Dùng tiền dưỡng già của tôi để xây nhà, lại còn muốn dồn bà già này vào đường cùng nữa.
Ai đang gây chuyện đó? Lúc này thôn trưởng Lý Đức Phúc mặt lạnh tanh, dẫn theo mấy thanh niên lực lượng trong thôn xuất hiện trước mặt mọi người. Lâm Lão Thái thấy thôn trưởng tới, mắt sáng rực lên. Thôn trưởng ơi, ông tới đúng lúc lắm. Ông phải làm chủ cho tôi. Cái đứa con bất hiếu này im miệng. Những lời lúc này tôi đều nghe thấy hết rồi. Lâm Lão Thái lúc trước văn bản phân ra là do tôi viết, dấu vân tay là do bà ấn, giấy trắng mực đen viết rõ ràng rành mạch. Tới lúc hèo cũng không được qua lại với nhau. Bây giờ thấy cuộc sống của Đại Sơn khấm khá lên, lại muốn tới hưởng sái sao? Đừng có mơ, thôn trưởng ông không được thiên vị như thế. Nó là khúc ruột của mẹ, tiền của nó cũng là tiền của mẹ. Căn nhà này lý ra phải thuộc về chúng tôi. Hừ, thuộc về các người sao? Lúc Đại Sơn sắp bay màu vì đó các người ở đâu? Lúc các con nhà Đại Sơn không có cơm ăn, các người lại ở đâu? Bây giờ thấy sang bắt quàng làm họ sao? Thật là quá vô liêm sỉ. Từng thấy người thiên vị, nhưng chưa thấy ai thiên vị đến mức này. Lâm Nhị Ngưu, dẫn vợ và mẹ của anh cút ngay cho tôi. Còn dám đến nhà Đại Sơn gây sự một lần nữa, tôi sẽ mở từ đường xử lý theo tộc quy. Ba người Lâm Nhị Ngưu sợ hãi lùi thủi chạy mất. Mãn Mãn cảm ơn ông ạ. Ông nội thôn trưởng là ai nhất luôn. Mãn Mãn mời ông ăn xương lớn nha. Ha ha, được thôi. Ông nội cũng muốn hưởng chút phúc của Tiểu Phúc Tinh đây. Để ăn một miếng xương lớn nào. Trong sân lại tràn ngập tiếng nói cười vui vẻ. Ngày lễ cất nóc nhà mới, nhà họ Lâm bày 20 mâm tiệc rượu, cả thôn đều được một bữa no nê. Cảnh tượng đó còn náo nhiệt hơn cả ngày Tết. Đêm đầu tiên dọn vào nhà mới, Lâm Đại Sơn xúc động không ngủ được, sờ vào bộ chăn bông mới mềm mại, nhìn căn nhà gạch lớn cửa kính sáng sủa, cảm thấy cứ như đang nằm mơ vậy. Sáng sớm ngày hôm sau, trên bàn ăn, Mãn Mãn lấy ra một tấm bản đồ vẽ như bùa chú, đập xuống bàn cái rầm. Sao thế con gái? Muốn cái gì nào? Cha mua cho con hết cha ơi. Con muốn ngọn núi hoang ở sau làng à? Cái gì cơ? Con gái ơi, ngọn núi hoang đó toàn là đá với cỏ dại thôi. Con muốn nó làm gì chứ? Với lại nghe nói trong đó còn có dã thú nữa, nguy hiểm lắm đó. Không đâu, không đâu. Cha ơi, con cứ muốn cơ. Sân thần ông nội nói rồi, dưới ngọn núi đó toàn là bảo bối thôi. Chỉ cần chúng ta mua nó lại thì nhất định sẽ trồng ra được vàng 10 đó ạ. Lâm Đại Sơn sợ nhất là con gái làm nũng, vội vàng gật đầu đồng ý mua chứ. Nếu Mãn Mãn đã muốn thì chúng ta mua thôi mẹ nó này. Chúng ta vừa mới có chút tiền, đó là để cho Đại Tráng dự thi, để tích góp xính lễ cho Tú Tú. Mua cái ngọn núi nát đó chẳng phải là ném bà qua cửa sổ sao? Mẹ nó à, bà nghĩ xem, từ khi chúng ta nghe lời Mãn Mãn, có lần nào chịu thiệt chưa? Căn nhà này, số bạc này chẳng phải đều do Mãn Mãn mang lại sao? Nếu con gái đã nói là đất lành thì chắc chắn là đất lành thôi. Chỉ có ông mới nuông chiều nó thôi. Nếu lỗ thì tôi xem ông tính sao. Ha ha, lỗ thì tính cho cha, lời thì tính cho Mãn Mãn. Đi thôi, đi tìm thôn trưởng thôi. Thôn trưởng Lý Đức Phúc nghe xong ý định của Lâm Đại Sơn, nhìn ông như nhìn kẻ ngốc. Đại Sơn à, sau núi toàn là bãi đá lởm chởm, trồng gì cũng không xong, cho không cũng chẳng ai thèm. Thế mà ông lại muốn mua. Nói thật là tôi thật lòng muốn mua. Được rồi, nếu ông đã muốn làm kẻ ngốc thì thúc cũng không ngăn ông. 5 mẫu đất kèm theo ngọn núi đó, một năm đưa một lượng bạc gọi là tượng trưng thôi. Thúc ơi, cháu muốn thuê 50 năm, có thể bớt thêm chút không ạ? 50 năm, ông định làm của Gia Bảo đấy à? Được rồi, 50 năm tổng cộng thu ông 40 lượng. Đây đúng là giá rẻ như cho rồi đấy. Lâm Đại Sơn sợ thôn trưởng đổi ý, lập tức lấy bạc ra chốt giao dịch. Lâm Đại Sơn cầm khế ước đi đến sau núi, nhìn bãi cỏ dại mọc tùm trước mắt, núi hoang đá lởm chởm, trong lòng lo lắng. Mãn Mãn à, ngọn núi này thực sự trồng được thứ gì sao? Mãn Mãn nhìn mảnh đất thuộc về mình, khuôn mặt nhỏ nhắn đầy tự tin. Cha ơi, yên tâm đi, dưới này toàn là vàng thôi. Tin Mãn Mãn là chuẩn, không cần chỉnh đâu ạ. Nghe lời con gái vậy. Hi hi, người phàm đâu có biết được. Dưới lòng đất này đang chảy vi nhược địa mạch linh khí, chỉ cần dẫn dắt một chút thì đó chính là dược điển đỉnh cấp đấy. Nói là làm. Sáng sớm ngày thứ hai, đội quân khai hoang nhà họ Lâm cả nhà cùng ra trận. Mỗi người vác một cái cuốc, đeo một cái giỏ, hùng dũng oai vệ tiến vào sau núi. Đào ở đây ạ. Đất ở đây rất mềm luôn. Lâm Đại Sơn vung cuốc giáng xuống một nhát thật mạnh. Tia lửa bắn tung tóe, thế nhưng giây tiếp theo, lớp vỏ đá cứng bên trên bị đập vỡ. Bên dưới lộ ra lớp đất đen thẫm, lại còn xốp và ẩm ướt nữa. Sao đất này lại màu mỡ thế nhỉ? Ông thử đào thêm vài nhát xung quanh, toàn là loại đất tốt như thế này. Thật không ngờ tới, dưới đống đá vụn này lại ẩn giấu lớp đất màu mỡ đến vậy. Nhanh lên Đại Tráng, Tú Tú, nhặt hết đống đá vụn này đi.
Dưới này toàn là đất tốt. Cả nhà lập tức hăng hái vô cùng. Mãn Mãn cũng không để tay chân rảnh. Cô bé chạy tới chạy lui trên ruộng, lúc thì chỉ chỗ này, lúc thì chỉ chỗ kia. Anh ơi, cái hồ đó đừng lấp, để cho cây nhỏ uống nước đấy ạ. Chị ơi, cỏ ở bên kia đừng nhổ nhé. Đó là thuốc chữa đau bụng đấy ạ. Điều kỳ lạ là chỉ cần là nơi Mãn Mãn chỉ qua, đào lên đều đặc biệt nhẹ nhàng. Thậm chí có mấy tảng đá lớn chỉ cần bày nhẹ là lung lay. Làm việc liên tục trong 3 ngày, sườn núi hoang vốn lộn xộn đã được dọn dẹp thành 3 mẫu ruộng. Ruộng bậc thang ngay ngắn. Lúc này Mãn Mãn lấy ra một nắm hạt giống xinh xắn, đưa cho cha. Cha ơi, cha trồng cái này đi. Con cái à? Cái này là gì vậy? Đây là hạt giống nhân sâm bé con ông Sơn Thần cho con đấy ạ. Còn có cả hạt giống em gái Linh Chi nữa cơ. Trông xuống là có thể mọc ra thật nhiều tiền rồi. Trước đây có nghe các cụ già trong trấn kể, dược liệu đáng giá hơn lương thực nhiều, nhưng chúng rất khó chiều, chăm sóc không khéo một chút là công cốc ngay. Nhưng nếu đã là con gái lấy ra thì chắc chắn là được rồi. Được trồng, chúng ta trồng dược liệu cả nhà. Cẩn thận rắc hết hạt giống xuống đất, sau đó lấp đất lên. Lúc này Mãn Mãn xách một cái thùng gỗ nhỏ, thừa lúc không ai chú ý, khẽ nhúng đầu ngón tay vào nước. Một luồng thần quyên thủy màu xanh biếc không thể nhìn thấy lập tức tan vào. Ai thường trồng nhân sâm đều biết, thứ này lâu thì 10 năm, ngắn thì 5 năm mới được. Thế nhưng bé con này, chỉ cần mỗi ngày nhỏ một giọt nước vào ruộng là có thể chỉ trong một đêm lớn nhanh như thổi thành những cây dã nhân sâm trị giá trăm lượng. Chỉ vì đây không phải là giọt nước bình thường, mà là nước thần hội tụ linh khí của trời đất. Lúc này bé con vừa ngân nga hát, vừa xách thùng nước nhỏ chạy khắp ruộng. Uống nước nào để mau cao lớn, uống nước nào để thật khỏe mạnh nha. Tới nước xong, cả nhà mệt mỏi ngồi nghỉ trên bờ ruộng, nhìn mảnh dược điền mang theo hy vọng của cả nhà. Trong lòng Trương Thúy Hoa có chút lo lắng, nhà nó này, nghe nói dược liệu này phải mất mấy năm mới trưởng thành được. Chúng ta vừa mới trồng xuống, biết đến bao giờ mới được thu hoạch đây. Không sao, chúng ta cứ từ từ canh giữ. Chỉ cần chúng ta cần cù thì ngày tháng sẽ càng ngày càng tốt lên thôi. Sáng sớm ngày thứ hai, Lâm Đại Sơn theo lệ lên núi tuần tra. Vừa đi đến bờ ruộng, cả người như bị sét đánh đứng hình. Mẹ ơi, mảnh đất này không phải là thành tinh rồi chứ? Chỉ thấy trên mảnh đất đen hôm qua còn trơ trụi, lúc này bỗng mọc lên một vùng xanh mướt. Những mầm dược liệu non xanh kia không giống như mầm lúa vừa mới nảy mầm, mà giống như đã trồng được mấy tháng rồi. Cây nào là nảy mỡ màng như ngọc phỉ thúy, thân cây to như chiếc đũa, gió thổi qua nghe tiếng xào xạc, toát lên một sức sống mãnh liệt. Mẹ nó ơi, bà mau lại đây xem này, có chuyện lớn rồi. Sao thế ông nó, tập sói hay là bị ngã rồi? Bỗng nhiên giây tiếp theo, bà bị cảnh tượng trước mắt làm cho rụng rời chân tay. Cái này, tôi không phải đang nằm mơ đấy chứ? Cha ơi, chuyện này là sao ạ? Mới qua một đêm thôi mà, cha làm sao biết được chứ? Cha vừa mới đến đã thấy thế này rồi. Thần kỳ, đúng là thần kỳ quá. Lúc này Mãn Mãn đang nằm trong lòng anh cả. Giọng nói ngây thơ vang lên, hi hi. Đây là do hôm qua Mãn Mãn xin ông Sơn Thần làm phép đấy ạ, để chúng mau chóng lớn nhanh. Như vậy chúng ta có thể đổi được thật nhiều tiền để mua thịt ăn rồi. Cả nhà nghe xong lập tức đại nộ và không tỉnh ngộ. Tiểu tổ tông của tôi ơi, con đúng là Bồ Tát sống của nhà ta mà. Cái miệng nhỏ này linh quá đi mất. Chắc chắn là ông Sơn Thần thấy Mãn Mãn nhà mình đáng yêu, nên đặc biệt ban cho cơm ăn đấy. Một đêm mà lớn nhanh thế này thì chẳng phải qua thêm 8 tháng nữa là có thể mang lên trần bán rồi sao? Chứ còn gì nữa. Chúng ta phải trông chừng cho kỹ vào, đừng để người khác vào khoáng mất nhé. Đúng rồi, đây chính là cây dụng tiền của nhà ta đấy. Từ tối nay tôi sẽ ngủ ở cái lán bên bờ ruộng này. Ai cũng đừng hòng lại gần dù chỉ một bước. Hi hi, không vội. Đợi đại quân vàng ròng của bé con lớn lên, lúc đó mới ai phong làm sao. Những ngày tiếp theo, nhà họ Lâm huy động toàn lực. Lâm Đại Sơn còn dựng một cái lán bên cạnh dược điền, ngày đêm canh giữ. Mãn Mãn mỗi ngày mượn danh nghĩa nghịch nước, lén tới nước thần vào thùng nước tưới dược điền. Cứ như vậy, dược liệu lớn nhanh trông thấy. 3 ngày đâm chồi, 5 ngày nở hoa, 10 ngày kết quả. Nửa tháng sau, Lâm Đại Sơn ngồi xổm trong ruộng, cẩn thận đào gốc một cây tam thất lên. Trời đất ơi, chỉ thấy củ tam thất đó to như một củ khoai tây, lớp vỏ màu tím đỏ bóng loáng, nhìn một cái là biết hàng cực phẩm. Ông lại cẩn thận đào bên phía ruộng nhân sâm, chỉ thấy phần rễ lộ ra, trông đã to bằng ngón tay út rồi. Lâm Đại Sơn cẩn thận lấy cây nhân sâm đó lôi ra khỏi mặt đất. Mẹ ơi, đồ tốt, tuyệt đối là đồ tốt. Chỉ riêng cây này thôi, tôi thấy ít nhất cũng bán được vài chục lượng bạc. Vài chục lượng, vậy mấy mẫu ruộng này của chúng ta, trời đất ơi, thế thì được bao nhiêu tiền chứ? Trương Thúy Hoa hoàn toàn không tính nổi nữa, chỉ cảm thấy trước mắt toàn là bạc trắng lấp lánh đang bay. Lúc này Mãn Mãn cười nắc nẻ, mẹ ơi, nhà mình sắp phát tài rồi. Sau này con muốn ngày nào cũng được ăn đùi gà lớn,
mặc quần áo mới. Mua hết, sáng sớm mai cha sẽ vào thành. Đêm đó Lâm Đại Sơn ôm cây nhân sâm kia. Trong lán cứ trăn trở mãi không ngủ được. Ông nhìn bầu trời đêm, mắt rưng rưng, lẩm bẩm một mình, Mãn Mãn à, cha nhất định sẽ kiếm thật nhiều tiền cho con, để con trở thành cô bé hạnh phúc nhất thế gian này. Lúc này Mãn Mãn đang nằm trong lòng mẹ ngủ khì khì. Trong mơ còn đang chỉ huy một đám vàng nguyên bảo, xếp hàng nhảy vào túi của mình. Mau vào bát nào. Đến hết đây, hi hi phát tài rồi. Sáng sớm ngày thứ hai, Lâm Đại Sơn đặc biệt tìm một cái gùi chắc chắn nhất. Bên trong lót một lớp cỏ mềm thật dày, đem cây nhân sâm quý giá đó cùng với mấy củ tam thất phẩm chất cực tốt cẩn thận đặt vào trong. Bên trên lại phủ thêm một lớp rau dại để ngụy trang. Không biết từ lúc nào, Mãn Mãn đã thức dậy, chạy lại ôm lấy cánh tay của Lâm Đại Sơn. Cho con đi với ạ. Tiểu tổ tông của cha ơi, cha đi làm việc chính sự mà. Đừng xa làm đấy. Con không chịu đâu, con cứ muốn đi cơ. Con là bé con phúc tinh mà. Con đi thì trưởng quầy mới trả giá cao chứ. Lâm Đại Sơn hết cách với con gái, bế thốc Mãn Mãn lên. Được rồi, mang theo tiểu phúc tinh nhà ta đi. Chúng ta vào thành kiếm tiền lớn thôi. Hai cha con đi thẳng đến tiệm thuốc quen thuộc trên trấn. Hồi Xuân Đường, Vương trưởng quầy từ lần trước thu mua cây nhân sâm giả trăm năm do Lâm Đại Sơn mang đến đã kiếm được một khoản. Lúc này thấy Lâm Đại Sơn vừa bước vào cửa, mặt ông lập tức vội vàng tiến lên chào hỏi ái cha. Đại Sơn huynh đệ, ngọn gió nào thổi ngài đến đây vậy? Mời vào trong. Và đến hậu đường Lâm Đại Sơn cũng không nói nhảm, trực tiếp hất lớp rau dại phủ trên gùi lên. Trưởng quầy, ông xem hộ tôi cái này. Vương trưởng quầy vốn dĩ không hy vọng, dù sao dược liệu do nông dân tự trồng, ông cũng đã thu mua không ít. Đa phần phẩm chất bình thường, 5 tuổi cũng không đủ, cùng lắm cũng chỉ đáng vài đồng tiền. Ông lơ đãng cúi đầu nhìn một cái. Cái này là ông trồng sao? Vương trưởng quầy cầm kính lúp lên, nhìn đi nhìn lại vân trên đầu củ nhân sâm, thân sâm càng mọng, màu vàng óng ã, dễ xâm phân nhành rõ ràng và không bị phẩm chất này đúng là tuyệt hảo. Ông lại cầm mấy củ tam thất kia lên, lại càng hít một hơi khí lạnh. Mặt cắt của củ tam thất này đen bóng như sắt nguội. Đây chính là loại đồng bí thiết của trong truyền thuyết sao? Không có 3-5 năm thì tuyệt đối không mọc ra được như thế này. Đại Sơn huynh đệ, ông nói thật cho tôi biết đi, đây thực sự là ông vừa mới trồng sao? Trưởng quầy, tôi không lừa ông đâu. Đây đúng là tôi vừa mới trồng mấy hôm trước thôi. Tôi cũng đang thắc mắc đây, sao nó lại có thể lớn nhanh như vậy? Lúc này Mãn Mãn đung đưa đôi chân ngắn, giọng nói ngây thơ vang lên. Thưa bác trưởng quầy, đó là vì đất nhà chúng cháu tốt đấy ạ. Mỗi ngày Mãn Mãn đều hát cho chúng nghe. Chúng vui vẻ nên mới béo ra đấy ạ. Ai thường trồng nhân sâm đều biết, thứ này lâu thì 10 năm, ngắn thì 5 năm. Thế nhưng bé con này chỉ cần mỗi ngày nhỏ một giọt nước là có thể chỉ trong một đêm lớn nhanh như thổi thành những cây dã nhân sâm. Chỉ vì đây không phải là giọt nước bình thường, mà là nước thần hội tụ linh khí của trời đất. Lúc này hai cha con đeo dược liệu đến tiệm thuốc trên trấn. Vương trưởng quầy ở tiệm thuốc không thể tin nổi, cầm kính lúp lên, nhìn cây nhân sâm quý giá trước mắt. Ồ, dược liệu trồng ra như thế này mà hương thơm lại nồng đậm đến vậy, còn tốt hơn cả dược liệu hoang dã đào được trong rừng sâu núi. Cái này mà đem đi chế thuốc thì dược hiệu chắc chắn sẽ tăng gấp bội. Trực giác của thương nhân bảo cho Vương trưởng quầy biết đây là một cơ hội làm ăn cực lớn, tuyệt đối không được bỏ lỡ. Đại Sơn huynh đệ, trên ruộng của ông còn bao nhiêu dược liệu? Còn như mấy mẫu cơ ạ. Đây mới chỉ là bắt đầu lớn thôi, sau này sẽ còn nhiều hơn nữa. Vương trưởng quầy nghe thấy vậy thì mắt sáng rực lên, ông vỗ đùi quyết định ngay lập tức. Đại Sơn huynh đệ, chúng ta là người sòng phẳng, chỗ dược liệu này tôi bao hết. Sau này ruộng của ông có bao nhiêu dược liệu, Hồi Xuân Đường chúng tôi sẽ thu mua bấy nhiêu. Ông xem cây nhân sâm này, tôi trả ông 50 lượng một cây. Chỗ tam thất này 5 lượng bạc một cân, ông thấy thế nào? 50 lượng một cây sao? Mà trên ruộng trồng tới hàng trăm cây cơ. Huống hồ chỗ tam thất kia mọc to như khoai tây ấy, một lần đào là được mấy trăm cân. Đây đâu phải là trồng trọt nữa, đây rõ ràng là trồng da vàng mà. Trưởng quầy, ông không lấy tôi ra làm trò đùa đấy chứ? Chúng ta cứ lập khế ước làm bằng chứng, giấy trắng mực đen hẳn hoi. Tôi có thể trả trước cho ông 500 lượng bạc, chỉ cần ông đảm bảo dược liệu này chỉ bán cho một mình Hồi Xuân Đường chúng tôi thôi. 500 lượng tiền đặt cọc sao? Lâm Đại Sơn chỉ cảm thấy đầu óc choáng váng, quay đầu lại nhìn Mãn Mãn. Lúc này Mãn Mãn đang vui vẻ ăn điểm tâm. Thấy cha nhìn sang thì gật đầu lia lịa. Cha ơi, mau ký tên đi ạ. Chúng ta kiếm tiền để mua căn nhà thật to để ở nhé. Nghe lời con gái hết. Lâm Đại Sơn nghiến răng, cầm bút lên viết những nét chữ ngoạch ngoại vô cùng trịnh trọng, ký tên mình vào, rời khỏi Hồi Xuân Đường. Lâm Đại Sơn cảm thấy trong lòng ông đang bọc tiền 500 lượng bạc đặt cọc Vương trưởng quầy, tim đập nhanh gấp 10 lần bình thường. Mãn Mãn nhéo cha một cái đi con. Mãn Mãn đưa bàn tay nhỏ ra,
Cười hi hi nhéo một cái vào má Lâm Đại Sơn. Có đau không ạ? Ha ha ha, đau. Thật sự là đau rồi con gái ơi. Muốn gì thì hôm nay cha sẽ cho con mua cho bằng hết. Hi hi, đi mua đồ tốt thôi nào. Hai cha con bắt đầu chế độ quét sạch hàng hóa. Đầu tiên là đến tiệm điểm tâm, bánh hoa quế, bánh đậu xanh, keo giòn, mỗi loại lấy 2 gói. Tiếp theo đến tiệm vải mua mấy xấp lụa là rồi đến tiệm thịt, sườn non, thịt ba chỉ, móng giò lớn, trực tiếp lấy hẳn nửa con lợn. Làm ông chủ lò mổ cứ tưởng ông đến để lo chuyện hỷ sự. Tiếp đến là tiệm sách, giấy tuyển thành tốt nhất, thỏi mực đắt tiền nhất mua cho đại tráng. Cuối cùng Lâm Đại Sơn lại đến tiệm bạc, chọn cho Trương Thúy Hoa 2 chiếc châm bạc nặng trịch. Bao nhiêu năm qua, vợ theo tôi chịu khổ chịu cực, đến một món đồ trang sức da hồn cũng không có. Hôm nay nhất định phải bù đắp lại. Sau đó hai cha con thuê một chiếc xe, chất đồ đạc cao như núi, đi thẳng về nhà. Lúc đến đầu lúc này dân làng làm việc xong đang ngồi dưới gốc cây lớn, hóng mát, nhìn thấy chiếc xe bò chất đầy đồ đạc trở về, mỗi người mắt đều trợn tròn lên. Nhà Đại Sơn à, ông phát tài rồi sao? Nhờ phúc của mọi người cả. Tôi bán được chút đồ trên núi để cải thiện sống cho mấy đứa nhỏ thôi. Có nhà ai cải thiện cuộc sống mà mua hẳn nửa con lợn thế kia không? Đây rõ ràng là dầu nứt đấu đổ vách. Xe bò cứ thế lắc lư đi đến cửa nhà. Trương Thúy Hoa đang cùng Đại Tráng và Tú Tú ở trong sân nhặt rau, nghe thấy tiếng động, ngẩng đầu lên thấy cả một xe đồ đạc, sợ đến mức mặt trắng bệch. Ông nó ơi, ông vừa đi khoáng sạch cửa hàng nhà người ta đấy à? Khoáng cái gì mà khoáng? Đây là chúng ta đường chính kiếm được đấy. Rồi ông xuống xe lấy từ trong ngực ra sấp ngân phiếu, nhét vào tay Trương Thúy Hoa. Đây, 500 lượng sao? Mẹ nó à, đây mới chỉ là tiền đặt cọc. Sau này dược liệu nhà mình sẽ còn đổi được tiền về liên miên không dứt. Vương trưởng quầy nói rồi, nhà mình sau này chính là thần tài của hồi xuân không hả cha? Chúng ta thực sự phát tài rồi sao? Thật đấy. Sau này nhà mình không bao giờ lấy từ trong ngực ra 2 chiếc châm bạc, cắm lên đầu Trương Thúy Hoa, dịu dàng nói, mẹ nó à, bao nhiêu năm qua bà theo tôi chịu khổ rồi, sau này bà cứ việc chờ làm phú bà đi nhé. Trương Thúy Hoa chạm tay vào chiếc châm trên đầu, nước mắt cứ thế trào ra, trong lòng lại đang mỉm cười, cái chỉ biết tiêu tiền bừa bãi thôi. Lúc này, trên mặt mỗi người trong cười đều tràn ngập vẻ ấm áp. Tin tức nhà Lâm Đại Sơn cứ như mọc thêm cánh vậy. Thậm chí khi mặt trời ngày mai thì đã truyền khắp 10 dặm 8 phương rồi. Sáng sớm hôm đó, tên đầu gấu trong làng Lý Nhị Cầu thấy mấy bà thím trong làng đang buôn chuyện. Có nghe thấy gì không? Cái nhà Lâm Đại Ngốc ở thôn lân cận ấy, cái lão thật thà nghèo rất mồng tơi ấy mà, nghe nói là phát tài to rồi đấy. Nghe nói rồi, chiều tối qua đánh hẳn một xe bò đầy ắp con rồi. Nói là nhờ trồng dược liệu mà kiếm được đấy. Trồng dược liệu sao? Cái mảnh đất núi hoang đó mà trồng ra được vàng được bạc gì cơ chứ? Nghe nói dược liệu đó mọc lên như trường quay của hồi xuân đường còn tranh nhau mua. Còn chưa đến xong đã đưa mấy trăm lượng tiền đặt cọc rồi cơ mà. Lý Nhị Cầu đứng bên cạnh mắt bỗng sáng rực lên, tóm lấy cánh tay bà thím. Thím ơi, thím nói thật đấy chứ? Lâm Đại Sơn thực sự có nhiều tiền thế con già được sao? Cả làng này đều nhìn thấy hết rồi. Được lắm Lâm Đại Sơn, âm thầm phát tài to nhỉ. Ngọn núi hoang đó cũng không cách làng mình bao xa. Bình thường tôi cũng hay qua đó tiểu tiện, sao tôi lại không phát hiện ra đó là mảnh đất lành nhỉ? Hừ, nếu miếng thịt mỡ này đã để tôi thấy rồi thì đừng hòng chạy thoát khỏi tay tôi. Anh em đâu? Hắn hét lớn một tiếng. Từ đằng sau lùm cây lập tức chui ra 7-8 tên lưu manh lông bông. Đại ca, có chuyện gì thế? Mang theo đồ đi chơi. Đi theo tao đến sau núi thôn Lâm ra. Hôm nay chúng ta đi thu chút phí bảo kê. Nay nhà mình đi tậu thêm ít đất đai nào.